Xính lễ. Xính lễ nhiều thế này à? Đây là muốn đem ta đi bán đây mà. Xem ngươi chạy đâu cho thoát. Ăn chơi đến mức nào thì mới ra nông nỗi này cơ chứ. Thưởng. Tạ ơn thế tử người thật tốt. Rượu ngon hôm nay, say hôm nay đã. Chỉ có đắm chìm nơi chốn ôn nhu hương này, mới không phụ những giây phút tươi đẹp thế này chứ. Kính thế tử. Uống rượu. Hôm nay bản thế tử vui, toàn bộ rượu hôm nay để bản thế tử bao. Của tôi. Đa tạ thế tử gia. Của ta đây. Nào. Ta cướp được rồi. Chỗ này nữa này. Của ta. Đa tạ. Lâm thế tử, nghe nói quốc công phu nhân đã chọn cho huynh đệ nhất ác nữ kinh thành làm thế tử phi. Huynh còn ong bướm trăng hoa, ngông nghênh phô trương thế này, không sợ con sư tử cái Giang Minh kia Làm ầm lên với huynh sao? Ta còn sợ con sư tử cái đó sao? tấu nhạc tiếp đi cho bản thế tử. Nhảy tiếp đi. Của ta. Ta cướp được rồi. Người chắc chắn muốn kẻ mang danh đệ nhất ác nữ kinh thành này làm thế tử phi của phủ ngài sao? Miên miên à, muội nổi tiếng là ác nữ. Đây là phúc trời ban. Bỏ lỡ quốc công phủ, sẽ không gặp nhà nào mắt mù như họ nữa. À không, là nhìn xa trông rộng như vậy đâu. Ta được cầu hôn, kẻ vui nhất chính là vị di nương kia. Bà ta hận không thể tống cổ ta đi ngay lập tức. Đã như vậy, nếu gả cho một tên ăn chơi trác táng, những ngày tháng sau này thì rất khó chịu. Nhưng mang theo của hồi môn của mẹ ta, thì sau này ở quốc công phủ, ta cũng coi như có chút chỗ dựa. Muội muốn mang theo của hồi môn của mẹ ruột muội ư? Cái này e là hơi nhiều quá rồi. Không chỉ đồ cưới của mẹ ta, mà cả ruộng đất, cửa hàng trong nhà cũng đều nhờ ta quản lý, nên mới sinh lời dồi dào như vậy. Nỡ di nương không nỡ, vậy thì ta không gả nữa. Dù sao ta ở nhà này cũng tiêu dao tự tại, có chờ thêm 8-10 năm nữa cũng chẳng sao. Không được, còn chờ nữa thì Giang gia chúng ta sẽ bị người đời chỉ trỏ đến gãy cả xương sống mất. Được. Xính lễ này, ta đáp ứng. Miên miên à, coi như ta sinh con, gả sớm đi. Phu nhân chắc chắn muốn ta, ác nữ số 1 kinh thành này, làm thế tử phi của quốc công phủ sao? Chẳng ai hợp với thằng nhà ta hơn con cả. Chỉ cần con chỉ được nó, điều kiện con cứ tùy ý đặt ra. Quốc công phủ cao quyền trọng vọng, ta không những có thể mang đi toàn bộ đồ cưới của mẹ ruột, thoát khỏi cái Giang gia này, nơi cha ruột chẳng yêu, mẹ kế hãm hại, mà sau này dù có hỏa ly, cũng có thể cho ta và muội muội ở Tây Bắc xa xôi kia một con đường lui. Được, ta đồng ý. Tốt. Vậy hôn kỳ định vào 1 tháng sau, ta lập tức hồi phủ chuẩn bị. Tạ ơn trời Phật, cái thằng danh nhà ta rốt cuộc cũng có người quản rồi. Quốc công phu nhân, người đi thong thả. A Di Đà Phật, tạ ơn trời Phật, cuối cùng cũng gả đi được rồi. Đi xem xính lễ nào. Tên ăn chơi trác táng này rốt cuộc là thần thánh phương nào vậy? Có thể khiến đường đường quốc công phu nhân đi hỏi cưới một ác nữ như ta. Xuân Đào, theo ta đi gặp cô gia tương lai của ngươi. Thế tử hào phóng quá, ta phát tài rồi. Đây chẳng phải đệ nhất ác nữ Giang thành sao? Đây là tới bắt Giang thế tử họ Lâm kìa. Cái này có kịch hay để xem rồi. Lâm Tư Nghi, cút ra đây. Nghe nói, con gái Giang gia là ác nữ có tiếng ở kinh thành. Ngươi thật sự muốn cưới à sao? Bẩm thái tử, ác nữ hay lắm chứ à. Cưới về, vừa náo nhiệt, vừa che mắt thiên hạ.
Đợi đại sự hoàn thành, hòa ly là được. Ác nữ với kẻ trác táng, các người đúng là trời sinh một cặp. Lâm Tương Y, cút ra đây. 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 Thái tử, nương tử đang đợi, thần xin cáo lui. Cái tình huống gì thế này? Tiểu nương tử nào đang la hét om sòm ở đây vậy? Nhí. Bọn họ là tình huống gì vậy? Tôi cũng không biết nữa. Tiểu nương tử này xinh đẹp thật đấy. Hắn chính là đệ nhất ăn chơi trác táng ở kinh thành đấy. Vị tiểu nương tử này, nhan sắc cũng khá đấy. Con sư tử cái nhà ta mà có được một nửa dung mạo của nàng, thì ta cũng chẳng đến nỗi mê mẩn chốn lầu xanh này không dứt ra được. Chuyện gì thế này? Nhìn hắn kìa. Nhìn hắn đi. Định động thủ sao? Phải, đây là làm gì vậy? Đáng tiếc thật. Ta cả đời phong lưu, vậy mà lại cưới phải con mẫu dạ xoa chẳng biết phong tình là gì. Tiểu nương tử, nàng có thấy thay ta không đáng không? Đúng thế, ác nữ số 1 kinh thành kia, 20 tuổi rồi vẫn không gả được. Nhất định là xấu ma chê quỷ hơn, vô cùng thê thảm. Sao xứng được với thế tử gia chứ? Đàn ông ong bướm trăng hoa. Chẳng phải tại vì người vợ ở nhà không ra gì. Bất đắc dĩ mà thôi sao? Tiểu gia thấy nàng còn hơn cả cái Giang Miên gì đó. Nào, nàng gả cho ta đi, tiểu gia ta trọng thưởng. Nhìn đây. Nụ cười thế này, thế tử có vừa lòng chưa? Thứ này không được chỉ bừa đâu. Lỡ cướp cò thì nguy to. Cướp cò á? Thế tử chẳng phải thích súng cướp cò. Cướp cò sao? Trời ơi! Lợi hại vậy sao? Không phải chứ, chàng chơi thật à? Chàng chẳng bảo ta là mẫu giả xoa sao? Hôm nay ta sẽ cho chàng thấy thế nào là mẫu giả xoa thực thụ. Nàng chính là Di An Mi An đó. Nàng đừng có chạy. Đứng lại đó. Nàng mưu sát chồng à? Đúng vậy, hôm nay ta chính là mưu sát chồng đấy. Muốn đuổi kịp tiểu gia hả? Tập luyện thêm đi. Liệt tổ liệt tông phù hộ. Con Giang Mian đó, cuối cùng cũng gả đi được rồi. Còn hôn kỳ này, định vào 1 tháng sau. Ngày tháng rốt cuộc cũng có hy vọng rồi. Không xong rồi, tỷ tỷ đánh thế tử ra rồi. Hôn sự này, e là hỏng mất. Cái gì? Chạy đi. Còn chưa gả vào đã cùng tiểu gia truy đuổi mấy con phố. Không kịp chờ đợi như vậy. Xem ra tiểu gia đây đúng thật là mị lực vô hạn mà. Chàng trai phong lưu phóng khoáng, khiến thiết lòng mơ tưởng theo.
để ta chỉnh đốn lại gân cốt cho ngươi một chút, mới không uổng cái danh ác nữ kinh thành này. Đồ đàn bà độc ác, thảo nào không ai thèm cưới. Ta không thèm chấp ngươi, để ta về nhà còn hơn. Cướp tiền này. Cướp tiền của ta? Đừng danh, cho ta một tờ. Chỗ này cũng có. Đệ nhất ác nữ kinh thành, Giang Miên thắng. Nương. Đầu đau, chân đau, eo cũng đau nữa. Nếu con phải cưới con mẫu dạ xoa đó, thì mạng con cũng không còn để mà báo hiếu người đâu. Thái y, thế nào rồi? Bẩm phu nhân, thế tử gia thân thể cường tráng. Dù có chút ngoại thương, nhưng đều không trúng chỗ hiểm, nhiều nhất là đau vài ngày thôi à. Cần phải ở phủ tĩnh dưỡng. Ông nói cái gì vậy? Cái gì mà không trúng chỗ hiểm, nhiều nhất là đau vài ngày. Nương ơi, có phải con chưa bị cô ta đánh chết, thì kiểu gì cũng phải cưới con ác nữ đó đúng không? Nói vậy nghĩa là, mấy hôm nay, Tiêu Dực không thể ra ngoài quậy phá rồi nhỉ? Mắt nhìn của ta quả không sai. Chỉ có Giang Miên là chỉ được tên công tử ăn chơi chắc táng nhà ta thôi. Khoan đã, nương có nhìn cho kỹ không vậy? Rốt cuộc con có phải con ruột của nương không đấy? Người đâu? Đi chuẩn bị lễ vật với ta. Vâng. Nương, mẹ ruột, không phải nương. Hồng Lâu dù sao cũng lắm tai mắt. Làm vậy, ta có thể lấy cớ dưỡng bệnh, để bàn việc trong phủ một cách đường đường chính chính. Tướng công phong lưu phóng khoáng. Thiếp, lòng ngưỡng mộ vô cùng. Cưới Giang Miên về, xem ra cũng không tồi. Sao số con lại khổ thế này? Xuống mau đi, xuống mau. Cuộc sống sẽ dễ thở hơn thôi. Ai mà ngờ, lại chọc phải cái sao chổi Giang Miên này chứ. Nó mà không gả đi được, con gái ta cũng ê luôn. Vậy thì ta chết quắc đi cho rồi. Sao ta lại đẻ ra cái thứ nghịch nữ như mày chứ? Đúng là gia môn bất hạnh mà. Con sống là người Giang gia, chết là ma Giang gia. Láo gia, thiếp xin đi trước một bước. Trong nhà loạn như cháo ấy rồi, thừa nóng húp luôn đi. Di nương đeo dải lụa trắng lâu thế rồi, sao còn chưa chịu lên đường? Chẳng lẽ đang đợi Hắc Bạch vô thường đến hối thúc sao? Tỷ, sao tỷ có thể nói vậy được chứ? Phụ thân, lão gia, con xin đi trước một bước đây. Phu nhân. Đàn ông ấy à, có ai mà không trăng hoa chứ? Đi, bây giờ đi theo ta đến quốc công phủ tạ tội. Dù có phải bỏ tấm mặt già này ra, 309 khấu, ta cũng phải gả con đi cho bằng được. Đi, đi với ta. Lão gia, quốc công phủ có người đến rồi. Đến trả của hồi môn nhanh thế sao? Ngàn sai vạn sai, đều là lỗi của con gái tôi. Chỉ cần cưới con gái tôi không cần một đồng nào, tôi sẽ trả lại toàn bộ sính lễ. Được không ạ? Chúng tôi cưới chồng cho không cũng được, thêm tiền cũng được. Chúng tôi tặng thêm một cửa hàng. Trang viện ở ngoại ô nữa. Xong rồi, thêm tiền cũng không nhận rồi. Tại hạ, phụng mệnh quốc công phu nhân. Đặc biệt đến cảm tạ tiểu thư. Đây là thuộc tú giá trị liên thành. Lão gia, bộ hồng bảo thạch này, ta mới chỉ thấy trên đầu quý phi nương nương thôi. Nghe nói là 34 tiếng cống, chỉ có 2 bộ, bộ này lại tặng cho Giang Miên. Quốc công phu nhân, đây là có ý gì vậy? Phu nhân nói rồi,
thế tử gia ăn chơi trác táng. Mong tiểu thư rộng lòng bao dung. Thưởng vụ đại náo lầu xanh. Nếu tiểu thư không hài lòng, còn có thể để thêm yêu cầu. Ta biết ngay mà. Đánh xong Lâm Tưởng Y, quốc công phu nhân, chỉ càng muốn cưới ta vào cửa thôi. Phu nhân còn nói, thủ pháp của tiểu thư rất tuyệt. Vào phủ dạy dỗ bọn sai vặt. Làm sao để đánh người vừa đau, lại không tổn thương đến gân cốt. Để còn chỉ cái tên thế tử gia ăn chơi trác táng này nữa chứ. Đâu phải ta đánh chuẩn. Rõ ràng là hắn ta né chuẩn đấy chứ. Xem ra tên ăn chơi trác táng vô dụng này cũng có chút bản lĩnh. Đã kiều rồi, đã kiều rồi. Mẫu Dạ Xoa nương tử, tự mình ra đi nào. Nhìn kìa, thế tử cố tình ra oai phủ đầu tân nương đó. Nghe nói là một ác nữ xấu như quỷ Dạ Xoa. Hẳn là thế tử không cam lòng với mối hôn sự này rồi. Đúng là vậy mà. Nếu nàng ta thực sự xinh đẹp như thiên tiên, sao có thể quá 20 tuổi rồi mà vẫn chưa lấy chồng cơ chứ? Tội nghiệp thế tử quá đi. Biết đâu lại là do nàng ta dở thủ đoạn gì đó, ép buộc thế tử gia phải cưới nàng. Loại sư tử Hà Đông này vào cửa thì còn ngày lành gì nữa. Cô dâu mới trông thế nào vậy? Không biết nữa. Được rồi, để ta xem đã. Đúng đấy. Hơn 20 năm trời không gả đi được. Không phải chàng gọi ta là mẫu Dạ Xoa á? Hôm nay ta sẽ cho chàng biết thế nào là mẫu Dạ Xoa thực thụ. Nóng lòng đến thế sao? Xem ra bản thế tử đúng là có sức hút vô hạn. Đây, dung mạo như thiên tiên dáng trần vậy. Đẹp quá đi thôi. Thế tử gia thật có phúc khí à. Phải đó. Đại tiểu thư Giang gia này tuy tiếng xấu bên ngoài đồn thổi, nhưng lại có dung nhan khuynh thành như vậy. Theo ta thấy, nếu không nhờ thế tử gia có gia thế tốt thì sao có thể cưới được. Tội nghiệp Giang tiểu thư. Lại đi gả cho một thế tử ăn chơi trác táng chẳng biết lo nghĩ thế này. Lũ ba phải các người, vừa nãy đâu có nói như thế này đâu. Tôi Nhấp bái thiên địa. Cuối cùng cũng gả đi được rồi, đúng là hận gả, nói là ác nữ. Đúng là ác nữ ế chồng mà. Cứ nóng lòng gả cho ta vậy sao? Nhị bái cao đường. Huynh xem kìa, cái ngày vui này nhé. Muội làm gì vậy? Đúng là tên ăn chơi trác táng không kiếm nổi vợ. Cứ nóng lòng cưới ta về vậy sao? Cũng thù dai phết đấy. Thường thì ta có thù thì trả ngay tại chỗ. Được rồi, mau đứng lên đi. Phu thê giao bái. Mỗi người nhường một bước, kẻo lỡ mất giờ lành. Mới lạ đấy. Thế tử gia mà cũng để tâm chuyện này sao? hai người họ buồn cười quá đi mất. Muội xem đi. Xấu hổ chết đi được. Chàng cố ý đúng không? Ừ, cố ý đó. Lễ thành, đưa vào động phòng. Tốt. Tốt, con trai ta cuối cùng cũng cưới được vợ rồi. Người ta đi xa rồi còn nhìn cái gì nữa? Bộ là nhớ cái cây cán bột của nương tử nhà đệ rồi hả? Mau làm thêm mấy ly đi, sau này con mẫu Dạ Xoa đó sẽ quản đệ chết dí luôn, hết còn cơ hội đâu.
Chúc mừng nhé. Giờ khắp sòng bạc kinh thành đều đang đặt cược. Cược con sư tử cái đó bao lâu thì bị đá khỏi quốc công phủ. Huynh lộ tí tin cho anh em đi, để anh em kiếm chút đỉnh. Chúng nó cược ta ở quốc công phủ được bao lâu? Thế lâu nhất hiện tại là bao lâu? Nhiều nhất không quá 1 tháng. Tại sao? Tổ mẫu của Lâm Thế Tử ấy coi hắn như bảo bối trong lòng. Nghe nói 1 tháng nữa lão phu nhân sẽ tới kinh thành, nên ngoài kia đều đồn rằng Nói là lão phu nhân tới sẽ tống cổ tiểu thư ra khỏi cửa. thế đạt bao nhiêu? 100 lần nhé. Gì cơ? 100 lần. Xuân Đào, cược ta 1 năm không hỏa ly. Thế tử gia, tới nơi rồi. Thế tử gia, tối nay huynh đối mặt con sư tử cái đó. Hành sự được không đấy? Đàn ông, không thể nói mình không được. Tối nay là đêm động phòng hoa chúc của ta, vừa vào đó, là ta cho con sư tử cái đó một bài học ra oai phủ đầu. Ta phải cho nó biết sau này hầu hạ tiểu gia thế nào. Tối nay, không phải gió đông ngã gió tây, thì là gió tây ngã gió đông. Tốt. Thế tử gia, vậy ngài xin mời. Giang thị, giờ muội đã gả vào Lâm gia ta rồi, thì ta phải ra quy củ cho muội biết. Xuất giá tòng phu. Ta mặc kệ trước kia muội hung hãn cỡ nào, từ nay về sau phải lấy chồng làm trời. Ta là tướng công của muội, ta bảo muội đi hướng đông, muội đừng hòng đi hướng tây. Phải hiền lương thục đức, phụng dưỡng cha mẹ chồng. Lên được phòng khách, xuống rửa chân cho ta. Nào, rửa chân cho tướng công muội trước đi. Vâng, hầu hạ tướng công là việc thiếp nên làm. Đàn bà ấy mà, cưới về là tự khắc ngoan ngoãn thôi. Chỗ bột thuốc này chỉ cần dính một ít, sẽ ngứa ngáy toàn thân khó mà chịu nổi. Hãy thông thả mà tận hưởng nhé. Phu quân, mau thử xem nước có ấm vừa không này. Thoải mái. Còn đứng ngây ra đấy làm gì? Muội còn không mau. Sao lại ngứa thế này? Ngứa quá, ngứa chết mất thôi. Thoải mái thì phu quân ngâm thêm chút nữa đi. Bột ngứa này, có cho phu quân tận hưởng cả đêm đấy. Con đàn bà độc ác. Chẳng phải phu quân muốn rửa chân sao? Vậy để thiếp hầu hạ. Phu quân cho thật tốt. Không được rồi, ta không chịu nổi nữa. Đàn ông không được nói không. Phu quân phải cố gắng chịu đựng mới được. Đêm dài đằng đẵng thế này, ta không chịu nổi đâu. Nhột quá đi. Ngoài miệng thì kêu không muốn cưới, động phòng mà náo loạn thế kia sao? Ta không chịu nổi đâu. Xem ra là Ta sai rồi. chẳng bao lâu nữa ta có thể bế cháu rồi. Ngứa chết ta mất. Nương, cứu mạng. Nói đi. Tướng công còn muốn thiếp hầu hạ gì nữa? Thiếp đời cực kỳ vui lòng. Nàng chẳng giữ chút phụ đạo nào. Tối nay ta phạt nàng ở phòng trống một mình. Không được có lần sau nữa đấy. Đa tạ tướng công nha. Dám hạ bột gây ngứa cho lão tử. Ngươi chờ đấy. Thái tử điện hạ. Tướng nghi. Đêm động phòng hoa chúc của đệ.
Kịch liệt thật đấy. Ngươi không biết con ả đó đâu. Cực kỳ si mê bản thế tử, chủ động nhào tới dân hiến không kịp chờ đợi. Khát khao vô cùng. Ta đây, chỉ sợ huynh đợi lâu nên mới lẻn ra ngoài thôi. Bám người kinh khủng. Xuân tiêu nhất khắc đáng giá ngàn vàng. Thế tử cứ thế mà bỏ rơi mỹ nhân sao? Bản cung hổ thẹn quá. Thái tử nếu thấy thiệt thòi cho ta, thì đợi việc thành. Đền ta vạn lượng vàng là được. Được, nhất định sẽ cho ngươi vạn lượng. Cũng may có con mẫu dạ xoa đó giúp ta đánh lạc hướng. Nhưng mà vụ bột ngứa này, bản thế tử sớm muộn cũng đòi lại. Thế tử gia, đến giờ dâng trà cho quốc công phu nhân rồi. Không đi. Đừng phá giấc mơ đẹp của ta, đêm tân hôn không chịu phép tắc, làm ta ngứa nửa đêm, bản thế tử nay phải cho nàng ta một bài học, tuyệt đối không cùng ác độc đó dâng trà. Thứ trong này chứa, chính là nước rửa chân tối qua của ta đó, chỉ cần ngươi bước vào. Di ăn mi ăn, nước rửa chân của bản thế tử gia, uống ngon không? Ninh si ăn đi, ta giết ngươi, ta. Cứu mạng với thế tử gia. Thế tử gia, ta sai rồi, cứu mạng. Phục chưa hả? Ta phục rồi, ta sau này không dám nữa. Ngươi sau này, nói gì ta cũng nghe. Cứu ta với, cứu ta với. Thế tử gia, cứu ta với. Ngươi vào đây đi. Ngươi vào đây, ta sẽ đi dâng trà với ngươi. Thế tử đêm qua vất vả rồi, vậy thì ngủ thêm chút nữa đi. Xuân Đào, chúng ta đi. Muốn tính kế ta sao? Vậy để ta cho ngươi nếm mùi gậy ông đập lưng ông. Cứ thế mà đi luôn à? Vẫn còn biết quan tâm đến ta sao? Lương tâm trỗi dậy rồi hả? Mẫu thân, xin mời dùng trà. Con dâu tốt của ta. Sao chỉ có một mình con vậy? Tướng Nghi đâu rồi? Có phải con dâu đã làm sai chỗ nào? Khiến thế tử chán ghét. Nên mới. Không trách thế tử được, là do con dâu làm chưa đủ tốt. Xem ra, hắn cố tình không tới. Đồ khốn khiếp. Ngay ngày thứ 2 tân hôn, đã dám chơi xó con dâu mà ta dày công chọn lựa. Là do con dâu không lấy được lòng thế tử. Xin mẫu thân, đừng trách phạt phu quân. Đúng là làm phản rồi. Miên Nhi, chiếc vòng tay này là bảo vật gia truyền của nhà ta. Giờ thì giao lại cho con. Con nhất định đừng để hắn bắt nạt nhé. Tướng Nghi sau này, còn phải nhờ con dạy dỗ nhiều hơn. Con đa tạ mẫu thân, con dâu, nhất định sẽ đốc thúc phu quân học hành chăm chỉ à. Ta quả nhiên không nhìn lầm người. Thằng tôi đó mà lấy được con, đúng phúc nhà ta. Con cứ yên tâm, để ta đi thu thập nó ngay đây. Đi! Lâm Tương Di, chỉ với ngươi, cũng dám đấu với ta sao? Sáng sớm ra đứa nào chửi ta đấy? Nương! Sao người lại tới đây?
Ta cưới cho con một người vợ tốt như vậy. Vậy mà con không biết trân trọng, tân hôn ngày thứ hai đã gây chuyện thị phi rồi. Con. Đúng là hết thuốc chữa rồi. Con. Đánh chết con, ta đánh chết con. Bà ta thì tốt lành gì, rõ ràng là mẫu dạ xoa hung dữ tàn ác, đã 25 tuổi, còn không gả được đi, ắt hẳn là có nguyên nhân. Con dâu của ta, xứng với con là còn dư sức. Chỉ có người như nó mới chỉ được cái thói ăn chơi trác táng của con. Ta thấy con chẳng có chút hối cải nào. Lấy gia pháp ra đây cho ta. Lấy gia pháp. Chẳng đau gì cả. Đánh tiếp cho ta. Vẫn không đau. Đánh tiếp đi. Đó. Đừng đánh nữa. Giang Miên, ta với ngươi thề không đội trời chung. Xuân Đào. Trà này ngon đấy. Ngươi cố ý tự mình đi dâng trà, hại ta bị mẫu thân dùng gia pháp trừng trị, đúng không? Ngươi biết chữ A. Giang Mian, ngươi là ác phụ, ngươi phải viết nốt cả thư hòa ly đi, sớm muộn gì ta cũng sẽ hòa ly với ngươi. Cái kiểu dạy dỗ của Giang gia, không phải phu quân đã được lĩnh giáo từ lâu rồi sao? Ngay cả bá mẫu còn chưa bắt bẻ ta điều gì, ngươi thì có tư cách gì mà nói? Đồ mẫu dạ xoa. Ngươi nói cái gì? Ta cái gì? Có phải hôm qua gia pháp chưa đánh đủ ngươi, vẫn còn ngứa ra phải không? Ngươi nhìn lại bộ dạng của ngươi bây giờ đi, có chút hiền đức nào của một thế tử phi không? Ta ngủ cùng ngươi mà ta còn thấy sợ đây này, thế này thì đừng hòng sau này ta bước vào phòng ngươi nữa. Vào phòng? Phu quân đã không muốn ở đây thì đừng có đến nữa. Ngủ thư phòng đi. Giang Miên, nhất định ta sẽ bỏ ngươi. Biến ngay đi. Bản thế tử đi chợp mắt một lát nữa quay lại thu thập ngươi sau. Buồn ngủ ập tới thật, Giang Mian liền đưa cho ta cái gối. Vừa hay, đang thiếu cái cớ để nghị sự ở thư phòng. Ai bảo cưới ác nữ là không tốt, cưới ác nữ tốt quá đi chứ. Giang Miên, chàng đừng có quá đáng quá. Nghe nói phu quân vì Nhan Nhi cô nương ở lầu xanh, mà viết hẳn 18 bài thơ từ, tài hoa xuất chúng. Thiếp thật lòng ngưỡng mộ. Nghĩ lại thì chắc phu quân cũng viết được 18 bài sách luận nhỉ. Không thể nào. Có điều, nếu nàng thích mấy thứ từ khúc dâm ô, thì ta có thể viết cho nàng một ít. Thiếp thấy, phu quân nhất định có thể, đúng không? Sao nàng ta biết được, ta đã làm 18 bài thơ tặng Hoa Khôi nương tử. Ngoài mặt thì tỏ vẻ lạnh nhạt, nhưng sau lưng lại điều tra ta. Vậy mà còn bảo không có hứng thú với ta. Tiểu thư giỏi quá, mới đến có mấy tháng mà đã khiến cô già. An phận học hành chăm chỉ thi cử rồi. Có đỗ đạt được hay không thì chưa chắc, nhưng trong thư phòng, nhất định có dấu tiền đồ sán lạn của anh ta. À phải rồi tiểu thư, nghe nói mấy hôm nữa, ngoại tố mẫu của thế tử sắp tới rồi. Không phải còn 1 tháng nữa sao? Sao lại đến nhanh vậy? Nghe nói lão phu nhân biết thế tử phải chịu uất ức, nên không chờ nổi nữa, lập tức đến chỗ thế tử chống lưng luôn đấy.
đã có mẫu thân cho phép ta xử lý Lâm Tương Di, thì còn gì phải sợ nữa. Ác nữ gian gia đó, không lẽ tưởng cây cán bột có thể nhốt được ta sao? Đàn ông đích thực, phải lên lầu xanh. Đi thôi. Tiểu thư. Tiểu thư. Không xong rồi, cô ra đến lầu xanh rồi. Có cần sai người ngăn lại không? Không sao, cứ để hắn đi. Để hắn đi một đi không trở lại. Đây mới là cuộc sống của kẻ ăn chơi trác tán số một kinh thành ta. Tấu nhạc lên, múa tiếp đi. Thế tử gia. Thế tử gia, ngài vẫn chưa thanh toán tiền à? Ghi sổ quốc công phủ đi. Cái này, e rằng có chút không ổn à? Ý ngươi là sao? Cái này, không phải chúng tôi cố ý làm khó ngài, là thế tử phi đã dặn rồi. Sau này không cho phép ngài ghi sổ nợ nữa. Chúng tôi cũng chỉ là làm ăn nhỏ, xin ngài thông cảm. Làm ơn trả bằng bạc mặt cho chúng tôi đi ạ. Không phải. Lời ta nói vô tác dụng rồi sao? Bản thế tử muốn đi ngay bây giờ, để xem các ngươi dám làm gì. Vậy thì đành xin lỗi. Chúng tôi phải làm theo lời thế tử phi dặn. Vâng. Con đàn bà độc địa nhà ngươi, khắp kinh thành này, có ai lại đối xử với chồng mình như vậy không? Hôm nay ta phải chấn chỉnh lại cương thường, ta bỏ ngươi. Nghe nói phu quân ra ngoài vui chơi trăng gió hết tiền, nên đem quần áo ra trừ nợ sao? Ta đường đường là đấng nam nhi 7 thước, sao có thể để con đàn bà độc địa như ngươi nắm đầu được? Xem ta. Là ta bảo Miên Nhi cắt tiền của con đấy. Đồ nghịch tứ này. Thành thân mới được mấy ngày, đã lại lăn lộn nơi Phong Nguyệt. Con có thấy có lỗi với Miên Nhi không? Còn không mau quỳ xuống xin lỗi Miên Nhi đi. Nương, con mới là con ruột của người mà. Con còn lâu mới là con ruột của ta. Kể từ giờ, Miên Nhi mới chính là con gái ruột của ta. Cô ra, làm vậy mới tỏ rõ thành ý. Nương bắt con quỳ cái này ư? Nương ơi, tỷ ấy bắt con quỳ cái này. Chứ sao nữa? Đúng là không thể sống nổi nữa mà. Con gái ngoan, ngày mai ta xuống Giang Nam lễ Phật cho khoai khỏa. Quyền đương gia của quốc công phủ sẽ giao cho con. Mọi việc trong phủ đều do con định đoạt. Mẹ chồng yên tâm, con dâu nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của mẹ. Trời sập rồi. Cái nhà này không còn chỗ cho ta dung thân nữa rồi. Cứu mạng với. Con mụ đanh đá này muốn lấy mạng bản thế tử rồi. Thần tiên phương nào tốt bụng tới cứu bản thế tử với. Tiểu thư, không xong rồi. Ngoại tổ mẫu của thế tử tới, con không cản được. Người đã vào đến tiền sảnh rồi. Cũng cái gì? Đến thật đúng lúc.
Tôn tức bái kiến lão phu nhân. Con chính là người vợ mới mà Linh Xian Di cưới về sau. Chính là Tôn tức. Con gái ta hồ đồ thật, sao lại để Xian Di cưới một mụ đàn bà độc ác như nhà ngươi? Lão phu nhân, con nghe nói Jiang Mian này chính là ác nữ số 1 kinh thành, không cho Xian Di ăn cơm, còn bắt thế tử ngủ thư phòng. Người nói xem, thân thể sao mà chịu cho nổi? Đúng là phản cả thiên cương. Người đâu? Lời ta nói các ngươi không thèm nghe nữa sao? Các người muốn tạo phản sao? Quốc công phu nhân của các ngươi đâu? Các ngươi lui xuống trước đi. Lão phu nhân, mẹ chồng con đi lễ Phật rồi à? Chắc một lúc nữa vẫn chưa về được đâu à? Mọi việc lớn nhỏ trong phủ đều do cháu dâu này quản lý. Bọn họ đương nhiên cũng phải nghe lời con à. Đúng là quá đáng. Ngươi quá hà khắc với cháu ta. Không cần nổi đâu. Thư Hiêu đây. Hôm nay, để ta làm chủ, đem con ác nữ nhà người tống cổ khỏi Lâm gia. Hừ. Cháu dâu là do Lâm Tương Y, kiểu 8 người khiêng, cưới hỏi đàng hoàng vào phủ. Thì cũng không đến lượt lão phu nhân làm chủ à? Con danh nhà ngươi, dám cãi lời bề trên. Thảo nào tiếng ác đồn xa. Hôm nay, ta sẽ thay cha mẹ ngươi, dạy dỗ ngươi nên người. Bà ngoại lại cài người vào bên cạnh ta rồi. Tùy cơ ứng biến thôi. Tương Y này, lại đây, cháu yêu quý của bà. Mau đến chỗ bà ngoại nào. Lại đây mau, lại đây nào. Bà ngoại. Người đến chống lưng cho con. Con không còn phải sợ con sư tử cái hung thần ác sát này nữa rồi. Hôm nay, ta đến đây là để thanh lọc môn hộ. Quốc công phủ chúng ta vốn là gia đình cao sang quyền quý. Sao có thể để hạng ác phụ như thế này thao túng được chứ? Mẹ chồng là mẹ ruột của Lâm Tương Y. Người còn rất hài lòng về con. Không biết ngoại tổ mẫu lấy tư cách gì mà đến đây can thiệp. Là do bà ấy hồ đồ. Nếu mẹ chồng đã hồ đồ, vậy chứng tỏ ngoại tổ mẫu dạy con gái mình còn không xong, thì lấy quyền gì mà quản giáo ta? Chẳng lẽ là ý già lên mặt sao? Im miệng. Cho dù ngoại tổ mẫu có ỷ già lên mặt, như chó bắt chuột, bao đồng chuyện thiên hạ, thì đã sao? Ngoại tổ mẫu là bậc trưởng bối, người nói gì cũng đúng. Phản rồi. Đứa cháu dâu này muốn cưỡi lên đầu ta rồi. Cháu à, mau dùng gia pháp trị nó đi. Loại ác nữ này đúng là 3 ngày không đánh là trèo lên nóc nhà. Sao hả? Ngươi định đánh người à? Tiểu nữ từ nhỏ có học vài chiêu với Hồ Viền trong nhà. Hồ Viền đó nói ta cốt cách tinh kỳ, là kỳ tài luyện võ. Còn đặc biệt dặn dò ta ra ngoài đừng tùy tiện động thủ với người khác. Ngươi đừng tưởng vậy là ta sợ ngươi nhé. Ta đường nam tử Hán 7 thước, đồi trời đạp đất, ta sẽ không trốn đâu. Lão phu nhân nói chí phải, 3 ngày không đánh là trèo lên nóc nhà. Hôm nay, để ta quản giáo phu quân cho tốt. Giang Miên, ta là phu quân của nàng. Giữa thanh thiên bạch nhật mà mưu sát chồng. Tổ mẫu, cứu cháu với. Ác phụ to gan. Ngươi mau thu vũ khí lại. Tiểu Mai. Tiểu Mai của ta đâu? Tiểu Mai. Xiao Mei của ta đâu? Ngoại tổ mẫu, mau tránh ra, cẩn thận. Xiao Mei ơi. Xiao Mei ơi. Ngoại tổ mẫu, sao bà có thể giẫm chết Xiao Mei của con chứ? Bà đền cho con đi. Đừng có lay nữa. Lay kiểu này làm bộ xương già của ta sắp rời ra hết rồi này. Bà đền cho con. Thôi, đừng lay nữa. Lâm Tương Nghi, giờ nào rồi mà còn lo cho con dế đó hả? Ngươi còn biết gia pháp là gì không? Hôm nay ta phải dạy cho ngươi một bài học. Lão phu nhân,
Diêu diêu. Diêu diêu. Lão phu nhân, người phải làm chủ cho con đó. Ngươi là cái đồ ác nữ, thân là vãn bối, lại dám động thủ với trưởng bối, đúng là làm trái luân thường đạo lý. Đúng vậy. Tổ mẫu là khách, sao ngươi dám vô lễ? Đánh tổ mẫu cũng thôi đi, sao ngươi có thể đánh cả Diêu Diêu chứ? Nếu đã là khách, thì làm gì có chuyện khách lại chiếm nhà của chủ nhân chứ? Người đâu, tiến khách. Vâng. Lão phu nhân. Hay lắm, Jiang Mian, ngươi dám phạm thượng, ức hiếp lão phu nhân. Giờ thì chúng ta buộc phải ở Tảng Quốc công phủ này rồi. Người đâu? Đỡ lão phu nhân vào phòng khách cho ta. Khi nào lão phu nhân với ta khỏe lại, chúng ta mới đi. Xem chừng không nằm bẹp 10 ngày nửa tháng thì chưa xong đâu. Bệnh tình lão phu nhân thế này. Đại phu, lão phu nhân sao rồi? Lão phu nhân tức giận công tâm, bệnh tình rất nghiêm trọng. Hãy tĩnh dưỡng, đừng tức giận nữa. Lão phu nhân, đáng lẽ ở tuổi này người phải an hưởng tuổi già, vậy mà lại phải bôn ba vì đám con cháu ở đây. Không ngờ họ còn trở mặt vu oan, liên tiếp sỉ nhục người. Con thực sự xót xa cho người quá. Đại phu, bệnh của lão phu nhân bao giờ mới khỏi? Cái này, thật khó nói trước được. Cáo từ. Đại phu. Đại phu. Jiang Mian, tất cả là tại ngươi. Một già một trẻ này diễn kịch hăng say như vậy, ta cũng không thể phụ lòng dụng tâm của họ được. Đã muốn giả vờ, vậy để xem họ giả vờ được đến bao giờ. Trần Giao Giao, ta biết ngươi từ nhỏ lớn lên bên cạnh lão phu nhân, rất quan tâm đến bà ấy, nhưng ngươi không cần lo, ta có y thuật cao minh, có thể cải tứ hoàn sinh. Bệnh nhỏ như này, có là gì? Không được. Lão phu nhân tuổi cao rồi, không chịu nổi giày vào đâu. Hơn nữa, đến thái y còn bó tay. Ngươi không được ở đây làm bậy. Không thử sao biết được. Ngươi miệng thì nói quan tâm sức khỏe lão phu nhân, nhưng lại cản ta, không cho ta chữa bệnh cho bà ấy, rốt cuộc là có ý đồ gì? Giang Miên nói phải đấy. Dù sao đại phu cũng đã nói ngoại tổ mẫu thân thể không tốt, chỉ sợ ngày tháng không còn nhiều. Hay là cứ liều một phen, chữa ngựa chết như chữa ngựa sống đi vậy. Nhưng mà Biểu tiểu thư đừng sợ. Đảm bảo lão phu nhân uống vào là khỏi bệnh ngay, tỉnh lại tức thì. Lại có thần dược như vậy sao? Nước tiểu đồng tử. Nghe nói có thể chữa được bệnh của lão phu nhân, cho nên kẻ hèn này đã cố ý nhịn cả ngày rồi. Hãy lão phu nhân, ráng nhịn chút đi. Coi như là tẩm bổ vậy. Giang Miên, muội đâu có nói là thuốc đến bệnh trừ đâu. Lão phu nhân còn chưa tỉnh, ta thấy muội chính là cố ý hại lão phu nhân. Thế tử, xin người hãy làm chủ cho lão phu nhân. Không đúng, không đúng rồi, chỗ nào không đúng? lão phu nhân tuổi cao sức yếu,
Chút nước tiểu đồng tử này sao trị nổi bệnh của người? Xem ra, phải dùng thuốc mạnh hơn thôi. Đây là vật gì? Châm cứu thông thường không trị được bệnh của lão phu nhân, nhưng ta có bí thuật gia truyền, có thể dùng cương châm chích máu. Một châm này xuống, lão phu nhân nhất định sẽ tỉnh. Hay quá! Bí thuật bậc này, đến ta còn không biết, mau thử đi. Cái cương châm thô như vậy, trâu ngựa còn không chịu nổi. Huống chi là lão phu nhân. Giang Miên, muội muốn hại chết lão phu nhân đúng không? Ngoại tổ mẫu bệnh nặng, không thử sao biết được. Chuyện này, Sao có thể nói vậy được? Thuốc đắng giá tật, ta cũng là muốn tốt cho lão phu nhân thôi. Một châm này đâm xuống, thả thêm nửa chậu máu. Đảm bảo lão phu nhân, thuốc đến bệnh trừ. Ngoại tổ mẫu đã nóng lòng chờ rồi kìa, mau thi châm đi, nương tử. con ác phụ này, con muốn hại chết ta sao? Phu nhân. Y thuật của nàng quả nhiên cao minh, còn chưa hạ châm. Ngoại tổ mẫu đã tỉnh rồi, nàng đúng là hoa đà tái thế. Y thuật của Tôn Tức tầm thường thôi, có lẽ là một tấm lòng hiếu thảo, đã cảm động đến trời xanh. Đồ bất hiếu này. Lão phu nhân, cháu biết mà, cứu một mạng người, như cha mẹ tái sinh, người không cần phải đồi ơn cháu đâu. Người dù sao cũng là bậc trưởng bối của cháu, lại càng không thể xưng tỉ muội với cháu được. Cũng không cần phải dập đầu quỳ lạy cháu, chỉ cần lần sau gặp cháu, khách khí với cháu một chút là được rồi. Tương Y, con, ngay lập tức, đem con mụ đanh đá này, hưu cho ta. Sau đó, cưới Giao Giao. Ngoại tổ mẫu. Xin đừng nhắc lại nữa. Hôn sự của Tôn Nhi, đều là do mẫu thân quyết định. Tôn Nhi bị đánh sợ rồi, nào dám hưu nàng ấy. Con cưới ác nữ này, con không sợ người ta cười nhạo con sao? Lão phu nhân nói rất đúng, đáng tiếc, vị trí thế tử phi này là của ta. Đúng vậy đó. Có điều, ngược lại có thể nạp thêm vài tiền thiếp. Thiếp, Không biết biểu tiểu thư, ý cô thế nào? Giang Miên, ta biết ta đấu không lại tỷ. Nhưng tỷ cũng không cần thiếp phải ép người quá đáng như vậy chứ. Thế tử. Yêu dù thế nào, cũng là tiểu thư danh môn tri thư đạt lễ. Chứ không như kẻ nào đó, tiếng thối lên, hỗn láo phạm thượng, lòng dạ hiểm độc. Tương Nghi cưới ngươi về, đúng là quốc công phủ chúng ta. Gia môn bất hạnh mà. Lão phu nhân quả nhiên là có chuẩn bị sẵn. Tinh thần phấn chấn thế này, chắc bệnh cũng khỏi hẳn rồi nhỉ? Người đâu? Tiến khách. Tương Nghi, ta chính là ngoại tổ mẫu nuôi con từ nhỏ đến lớn, vậy mà con lại dung túng cho ác nữ này đuổi ta ra khỏi nhà sao? Lão phu nhân không muốn đi vậy thì tốt quá rồi. Ở lại đây đi, để cháu dâu hiếu kính với người cho thật tốt. Lão phu nhân yếu, ta có thuốc hay. Mấy hôm nữa, sẽ lần lượt cho người thử từng thứ một. Xem người vui mừng hớn hở kìa. Nên thử cái nào trước nhỉ? Cái này nè. Thử cái này trước đi. Người đâu? Đưa lão phu nhân và biểu tiểu thư ra ngoài. Đồ đạc của họ mang tới cùng tống hết ra ngoài cho ta. Vâng. Con ác nữ khốn kiếp này, quả nhiên là cũng có chút bản lĩnh. Ngoại tổ mẫu là bậc trưởng bối, ngươi làm vậy, không sợ thiên hạ nói ngươi bất hiếu sao? Chỉ cần quyền trưởng quản gia còn trong tay ta một ngày, thì ta sẽ không cho kẻ nào được đặt chân vào thêm một tấc. Với lại, tiếng xấu của tôi bây giờ, có thêm tội bất hiếu nữa chắc cũng chẳng sao. Một nữ tử, có thể bất chấp danh tiết như vậy, chắc hẳn đã phải chịu không ít ấm ức, mới có thể buông thả đến thế. Cô Chen Yao đó đối với ngươi tình sâu nghĩa nặng, ngươi có thích cô ta không? Nói bậy gì đấy? Sao ta có thể thích loại khuê tú trước mặt thì giả nai? Sau lưng thì thèm khát, trong bụng đầy thứ dơ bẩn đó được?
Vậy ngươi thích cô nương như thế nào? Ta thích. Người như nàng. Trên đời này có nữ tử nào xứng với bổn thế tử chứ? Giờ này cũng không còn sớm nữa. Tướng công, chàng mau về thư phòng dụng công đi. Dụng công? Chứ sao nữa? Nữ tử xứng với bổn thế tử. Phải là người lanh lợi, giỏi giang, thông minh, không sợ cường quyền. Có cảm giác. Ác nữ Jiang Mian này, cũng rất thích hợp đấy chứ. Tướng công, hôm nay là ngày về thăm nhà của ta, mau thu xếp đi cùng ta về. Bây giờ là nàng đang cầu xin ta đấy. Ta có thể. Nhưng mà, ta có điều kiện. Ta sẽ về thăm nhà cùng nàng. Còn nàng, phải cho ta nghỉ 77-49 ngày, và chu cấp thêm bạc. Để ta lên lầu xanh chơi 2 tháng. Cuối cùng, không được ép ta học hành chăm chỉ nữa. Nếu nàng đồng ý hết mấy điều này, thì ta sẽ tạm thời chịu thiệt một chút. Ở trước mặt mẹ ruột nàng, sẽ nể mặt nàng hết cỡ, giả vờ làm một cặp vợ chồng ân ái. Tất cả mọi người đều vui vẻ. Thấy sao? Ta thấy là da ngươi lại ngứa rồi. Yêu thì đi, không yêu thì thôi. Xuân Đào, chúng ta đi. Khoan, Cô ra về thăm nhà vợ mà còn mặc cả với phu nhân. Không biết xấu hổ. liên quan gì đến ngươi? Con mụ sư tử cái chết tiệt này, chút mặt mũi cũng không cho ta. Đợi sau khi về thăm nhà xong, xem ta xử lý nàng thế nào. Ông, còn không hành lễ. Cung nghênh thế tử gia về thăm nhà. Tiểu thư, lão gia ngày thường không đáng tin. Nhưng hôm nay làm thế là nở mày nở mặt lắm rồi. Hiền tế à, con đến rồi. Lệnh đường vẫn khỏe chứ? Con có thể đến Giang gia chúng ta. Thực sự là làm nhà có thêm rạng rỡ. Nào, mời vào. Mau, cô ra, xin mời vào. Ta đã chuẩn bị rượu ngon và đồ nhắm cho con rồi. Tiểu thư, lão gia sao lại như vậy chứ? Rốt cuộc ai mới là cốt nhục ruột thịt của ông ấy? Chỉ biết chiều cô ra, đến liếc mắt nhìn tiểu thư một cái cũng không. Thật là quá đáng. Không sao. Chúng nó quen thói lệnh cao đạp thấp mà. Đi thôi. Biết hiền tế đến, ta cũng đã đặc biệt cho chuẩn bị cơm ngon canh ngọt. Hiền tế à, xin mời ngồi ghế thượng tọa. Hiền tế ngồi ghế thượng tọa, vậy ta ngồi cạnh hiền tế nhé. Nương tử, nàng ngồi đây đi. Đúng. Hai vợ chồng trẻ ấy à, nên ngồi cạnh nhau mới phải. Như vậy mới thân mật. Thân mật. Jiang Mian, mau qua đây ngồi đi. Mau lên nào. Nhanh lên. Mọi người cũng đừng khách sáo nữa, khai tiệc thôi. Được. Nào, ăn đi. Gian Nhi, mau gấp thức ăn cho tỷ phu đi con. Vâng ạ. Vẫn là Gian Nhi nhà chúng ta ngoan ngoãn hiểu chuyện. Không như Jiang Mian. Từ nhỏ đã bị chúng ta chiều hư, tính tình ương bướng ngang ngược. Hiền tế à? Nghe nói, nó đã đuổi tổ mẫu của hiền tế ra khỏi phủ. Mong hiền tế đừng chấp nhặt với nó. Xin hãy rộng lòng bao dung. Rộng lòng bao dung. Cô ra khôi ngô tuấn tú, văn thao vũ lược. Loại nữ tử tốt đẹp nào mà chẳng tìm được. Cưới đại cô nương nhà chúng tôi về, đúng là ấm ức cho ngài rồi. Điều này thì nói không sai, con ả đó, đúng là mắt không có người trên, không có gia giáo, ngay cả bà ngoại ta cũng đã nói với ta, bảo ta hưu nàng ấy đi, ngươi xem.
Ta mới nói nàng ta vài câu, nàng ta đã trợn mắt lườm ta rồi. Di An Mi An, lần này ngươi rơi vào tay ta rồi. Xem ngươi còn dám hung hăng với ta nữa không? To gan. Giang Miên, lúc con còn ở nhà, ta đã từng dạy con. Xuất giá tòng phu chưa? Giờ dù đã gả đi rồi, cũng không biết kiềm chế. Cái tính ngang ngược của mình. Con làm mất hết mặt mũi Giang gia ta rồi. Thật vất vả, mới gả được Giang Miên đi. Quốc công phủ quyền thế ngất trời, cẩn thận bị người ta trả về đấy. Lão gia nói chí phải, chúng ta phải lấy lòng cô ra cho thật tốt. Phải đấy, xuất giá tổng phu. Huống hồ con được gả cho thế tử gia, là con trèo cao rồi đấy. Thân con gái, phải biết dịu dàng, khéo léo. Phải hầu hạ tướng công cho tốt. Người ta thế tử gia không chê con, thì con càng phải đối xử tốt với người ta, mang ơn, khắc cốt ghi tâm mới phải. Cha, nương. Xin người đừng nói nữa, tỷ tỷ căn bản không nghe đâu. Mọi người nhìn xem, tỷ ấy ngồi lâu như vậy, một miếng cũng không gấp. Trong lòng nhất định vẫn còn giận chúng ta. Mọi người xem kìa. Chúng ta đang dạy con cách hiếu kính với công bà. Vậy mà con lại bày ra cái bộ mặt khó chịu đó. Con không ăn thì cũng thôi đi, lại còn không biết gắp thức ăn cho tướng công. Còn ra thể thống gì nữa? Cả bàn tiệc này toàn là món di nương và muội muội thích ăn. Mấy thứ đồ ăn kèm đó, ta vừa ăn vào là nổi mẩn khắp người. Ta ở Giang gia hơn 10 năm. Các người có ai biết không? Hôm nay không để bẹp được con danh ngỗ ngược này trước mặt con rể, thì mặt mũi của nhạc phụ ta biết để vào đâu. Còn dám cái à? Ngươi xem cái bộ nanh nọc mồm mép của ngươi đi. Nếu mẹ ngươi dưới suối vàng mà biết được, chắc chết cũng không nhắm mắt. Các người có tư cách gì nhắc đến mẹ ta chứ? Mẹ ta dưới suối vàng mà biết ta bị mấy người ức hiếp, chỉ chiết, thì bà ấy mới thực sự không sao yên nghỉ được. Ngươi đó. Các người trước giờ chưa từng quan tâm, giờ có tư cách gì bắt ta là một tiểu thư khuê các, cẩn trọng giữ lễ. Còn ở đây giả vờ gia đình hòa thuận vui vẻ gì chứ? Giả vờ cái gì? Nhìn nàng ấy tỏ ra mạnh mẽ chanh chua, thực ra những ngày ở Giang gia lại chẳng hề dễ chịu chút nào. Những năm qua, nàng ấy cô độc một mình, nhất định sống rất khó khăn. Phản rồi. Chuyện này mà đồn ra ngoài, Giang gia chúng ta còn mặt mũi nào nữa? Phải đó à? Nếu không dạy dỗ đàng hoàng, người ngoài lại tưởng con gái Giang gia chúng ta đều thế này. Vậy thì con ra nơi dở của phu nhân, làm sao gả vào nhà tử tế được? Ngươi, hôm nay ta phải dạy dỗ con danh không biết trời cao đất dày này. Giang Miên là thế tử phi của bản thế tử. Bản thế tử còn không nỡ động đến một ngón tay của nàng ấy. Để bản thế tử xem kẻ nào dám động đến nàng. Từ nhỏ đến lớn, muội đã quen tự mình giải quyết mọi chuyện rồi. Đây là lần đầu tiên có người bảo vệ muội. Vị thế tử gia này lại ra mặt bảo vệ nàng ta đến vậy sao? Hiểu lầm, là hiểu lầm thôi à? Vâng. Thế tử gia, đây tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm. Nữ Giang phủ đã không chào đón chúng ta. Nương tử, chúng ta đi thôi. Đây là có ý gì? Lão gia, không phải người nói thế tử rất không hài lòng với đại cô nương sao? Sao ta thấy, hình như hắn ta rất thích Giang Miên nhỉ? Muội không sao chứ? Ta không sao. Vừa nãy, đa tạ thế tử điện hạ. Nàng khách sáo với ta làm gì? Dù sao nàng cũng là nương tử của ta mà. Ta từ nhỏ lớn lên ở nhà tổ mẫu. Xung quanh toàn là các tỷ tỷ muội muội này. Mấy trò đấu đá ngầm này, ta còn lạ gì nữa? Sau này nếu có ai dám bắt nạt nàng nữa, để ta bảo kê cho.
Mẫu Dạ Xoa này khi cười lên lại đẹp đến nhường này sao? Tình hình trong nhà ta, nàng cũng đã thấy rồi đấy, ta cũng chẳng giấu nàng làm gì. Mấy chuyện xấu hổ trong nhà ta, có lẽ nàng cũng đã nghe hết rồi. Năm lên 3 tuổi, mẹ ta khó sinh, nhưng bà đỡ trong nhà đều ở chỗ di nương. Ta đành phải liều mạng. Xem ngươi chạy đi đâu. Đồ nghịch nữ, con bé vừa mới sinh được vài tháng. Ngươi đã muốn lấy mạng nó rồi sao? Mau bỏ gian xuống. Không, Đi tìm người cứu mẹ ta, nhớ không? được, lão già, mau đáp ứng nàng đi. Được, ta đáp ứng tất cả. Nhưng cuối cùng vẫn là quá muộn. Muội muội Di An Du sống sót. Còn mẹ ta lại vĩnh viễn rời xa ta rồi. Năm 12 tuổi, Di Nương đã đem ta hứa gả cho người khác. Ngay tối hôm đó ta đã bỏ thuốc vào trà của mụ, dọa cho mụ không bao giờ dám nhúng tay vào hôn sự của ta nữa. Nàng rất dũng cảm. Nếu không làm vậy, nàng cũng khó mà bảo toàn được bản thân. Lời đồn quả thực là thật. Ta đây trong cơn thịnh nộ, đã dùng kéo phế luôn tên hôn phu chết tiệt. Nên họ nói chẳng sai chút nào. Ta đúng là một ả đàn bà tâm bìa độc ác. Không phải vậy. Nàng đơn độc không nơi nương tựa, để có thể trụ vững ở Giang gia, mới buộc phải giả là một con sư tử cái. Nếu có người sẵn lòng đứng ra che chở cho nàng cũng có thể sống thảnh thơi vô lo, tiêu diêu tự tại. Chàng thực lòng nghĩ vậy sao? Nếu nàng muốn, sau này người đứng bên cạnh bảo vệ nàng sẽ là ta. Nói mấy lời này, không phải có mưu đồ gì khác đấy chứ? Chàng muốn ta cho chàng nghỉ phép 7749 ngày, hay là muốn ta cho phép chàng lên lầu xanh dạo chơi đây? Nói cho chàng biết, nằm mơ cũng đừng hòng. Đúng là, ác phụ không thể cứu chữa. Biết thế này ban nãy ta đã chẳng thèm giúp nàng. Có về nhà nữa không đây? Thích không? Thích không? Thích không vậy? Thích không? Thái tử điện hạ. Dạo này thế tử vẫn mọi sự hanh thông chứ? Tên Cửu Thiên Tuế đang nóng lòng muốn thử. Muốn phò tá con trai của quý phi là Cửu hoàng tử mưu quyền soán vị. Thủ đoạn liên tiếp không ngừng. Người nhất định phải cẩn thận. Mấy hôm trước, bà nội dẫn người tới trong phủ làm loạn, lại thừa cơ cài tai mắt trong phủ. May mà có nương tử ta giúp đỡ. Nhờ vậy mới đuổi được bà nội và bọn người bà ta mang đến. Suy đi tính lại, trong thời gian ngắn như vậy, chắc bọn chúng chưa dám hành động gì. Mong thái tử yên tâm. Mới có bấy lâu, đã chẳng còn gọi sư tử Hà Đông, sư tử cái gì nữa. Đổi thành nương tử rồi. Tình cảm của hai người tiến triển nhanh thật đấy. Khiến thái tử chê cười rồi. Vợ mới cưới, một khắc cũng không rời xa ta được. Thật phiền phức. Đúng là quá quắt mà. Lâm Thế Tử phá hỏng hết chuyện. Cứ thế này, thì bao giờ mới đưa được Cửu hoàng tử lên ngôi đây? Để quý phi được nở mày nở mặt. Nghĩa phụ, hài nhi có một kế. Nói nghe thử.
Lâm Thế Tử là kẻ trung thành với thái tử. Bề ngoài tuy ăn chơi trác táng, nhưng bên trong lại vô cùng nham hiểm. Thay vì nhắm vào hắn, chi bằng ta khơi miệng người gối đầu của hắn trước. Nghe nói gần đây hắn mới cưới vợ, chẳng hay là tiểu thư nhà nào. Thê tử mới cưới của hắn chính là ác nữ số 1 kinh thành, Giang Miên. Nhà ta nhớ ra rồi, chính là ả đàn bà một kéo, cắt đứt dòng dõi của ngươi. Chi bằng nói là hiến kế, chẳng thà nói thẳng là mượn việc công báo thù riêng. Nghĩa phụ minh giám, mỗi ngày hài nhi vì đại nghiệp của người mà trằn trọc không ngủ. Suy nghĩ kỹ lưỡng, nếu lần này có thể cùng ả Giang Miên kia tính sổ cả nợ mới lẫn nợ cũ, thì quả là nhất cử lưỡng tiện. Chuẩn. Mau bảo quý phi chuẩn bị đi. Tuân lệnh. Giang Miên, cuối cùng ta cũng trả được mối thù một nhát kéo của ngươi rồi. Miên Nhi, mau lại đây. Nương mang về cho các con rất nhiều quà này, mau chọn đi. Thích cái nào? Nương à, người không biết đâu. Mấy ngày người không ở trong phủ, Di An Mi An càng ngày càng lộng hành. Lộng hành tốt chứ sao? Thế mới trị nổi ma vương nhà mình. Miên Nhi, Con thấy tỷ ấy mới là con gái ruột của người phải không? Sao con cứ như nhặt được ở đâu ấy nhỉ? cũng không đến nỗi đó. Cái này cho con. Cảm ơn nương à. Chọn đi, có phần của con đấy. Cô gia, tiểu thư, quý phi nương nương mở yến tiệc trong cung. Mời hai vị tới dự. Nương à, nào, con thử cái này xem. Cự Thiên Tuế dốc sức đỡ cự hoàng tự lên ngôi. Vậy con thử cái này đi. Không biết lần này truyền triệu là có thâm ý gì? Thôi kệ, là họa thì tránh không được. Đến xem là biết ngay thôi. Cái này đẹp thật đó. Trời ơi! Quý phi nương à, còn mời cả Giang Mian. Tỷ ta chính là đệ nhất ác nữ trong kinh thành, tiếng thúi vang xa. Nghe nói từng đánh trưởng phu ngay giữa phố, đầu độc di nương, đuổi trưởng bối ra khỏi nhà, đúng là tội ác tày trời. Ta còn chẳng thèm ở chung phòng với loại đàn bà mất mặt đó. Ở chung phòng với loại đàn bà mất mặt đó ư? Nếu ai cũng ngang ngược như ả thì còn ra thể thống gì? Mèo mã gà đồng gì mà cũng đòi so bì với nương tử của ta sao? Cái danh hiệu ác nữ số 1 kinh thành này của nương tử ta là tự tay nàng ấy gây dựng nên. Chứ người khác nói học là học được sao? Mấy lời ong tiếng ve này ta nghe nhiều rồi, đã sớm chẳng để tâm nữa. Nương tử, nàng là người rộng lượng, nhưng có một số kẻ thực sự quá đê tiện. Đến cả cô nương hát khúc ở lầu xanh, còn chẳng thèm nói xấu sau lưng người khác, vậy mà còn tự xưng là khuê tú danh môn, thật là nực cười. Quý phi nương nương giả đảo. Quý phi nương nương Kim An. Kim An. Miễn lễ. Đều ngồi xuống đi. Hỏng rồi. Sau khi bị ta phế, Xia Linh Dui lại vào cung làm thái giám. Giờ đây lại còn hầu hạ bên cạnh quý phi nương nương. Hôm nay nhất định phải cẩn thận gấp bội. Hôm nay mời các vị đến đây trò chuyện. Chỉ để yên ấm vui vẻ, các vị không cần câu nệ. Nghe nói Lâm Thế Tử gần đây mới thành thân, chúc mừng nhé. Đa tạ nương nương quan tâm. Thế tử đại hôn, vốn dĩ là chuyện đáng mừng. Chỉ là nghe nói, thế tử phi phẩm hành bại hoại,
căn bản không xứng làm danh môn quý nữ. Giữa đường đánh chồng, đuổi tổ mẫu đi. Còn khiến thế tử thành trò cười cho cả kinh thành. Lại có chuyện đó sao? Vâng à. Công công, người cũng biết đó đều là lời đồn thôi. Nương nương sáng suốt, ắt không nghe một phía. Dù là thật, thì đã sao chứ? Ta không vào địa ngục thì ai vào địa ngục? Ta cưới Giang Miên, để tránh cho con mụ đanh đá này đi cắt của quý của người khác khắp nơi. Chẳng phải là công đức một món sao? Hạ công công, ngài nói có đúng không? Thế tử gia quả nhiên là khác người. Nhẫn được điều người thường không thể nhẫn. Vẫn không nhẫn được bằng hạ công công đâu à. Nếu Thế tử phi không hung hăng ngang ngược như lời đồn, vậy thì hắn cầm kỳ thi họa cũng phải tinh thông hết nhỉ? Chi bằng Thế tử phi đánh một khúc cho chúng ta thưởng thức, được chứ? Nương nương, nhạc công trong cung này, ai nấy đều kỹ nghệ siêu phàm. Nương tử nhà em, xin đừng múa rìu qua mắt thợ nữa à. Bổn cung chỉ muốn cho Thế tử phi một cơ hội thể hiện thôi mà. Đánh hay không, mọi người đều sẽ không để ý đâu. Mọi người nói xem, có phải không? Nương nương nói phải lắm. Quý phi nương nương đã chủ động mời ta đánh đàn. Nếu ta từ chối, thì chính là giữa chốn đông người làm mất mặt quý phi, để lại điểm yếu. Chi bằng thuận theo ý bà ta, xem thử bà ta rốt cuộc muốn làm gì. Đã được quý phi nương nương thành tâm mời, vậy Giang Miên xin được ra mắt mọi người. Nghe nói Giang Miên bất học vô thuật, suốt ngày áp bức đàn ông, hãm hại phụ nữ, biết đàn gì chứ? Chẳng qua cũng chỉ là trò mua vui hạ đẳng thôi. Ác nữ như thế, to gan lớn mật, không hề biết tự lượng sức mình. Hôm nay, xấu mặt trước quý phi nương nương. Sau này ở kinh thành sẽ thành trò cười cho thiên hạ. Các người đâu có hiểu nương tử của ta, sao biết nàng ấy không biết đánh đàn? Nếu thế tử gia đã tự tin vào thế tử phi như vậy, vậy thì xin mời thế tử phi mau chóng đàn đi. Chúng tôi xin được rửa tai lắng nghe. Trời ơi! Giang Miên vậy mà thực sự biết đánh đàn. Tiếng đàn du dương réo rắt, kỹ nghệ thuần thục. Chúng ta đã coi thường nàng ta rồi. Khúc đàn tuyệt diệu, nhạc sư hoàng gia cũng phải chịu thua. Thật không ngờ ác nữ giữa kinh thành này lại tài hoa xuất chúng. Xem ra lời đồn đại, chưa hẳn đã là thật. Vốn định khiến nàng ta xấu mặt trước mọi người. Không ngờ, lại khiến nàng ta tỏa sáng rực rỡ. Nhưng không sao, ta vẫn còn đòn cuối cùng. Chẳng ngờ nương tử lại có một mặt thế này. Nàng ấy trông thì hung dữ, nhưng lại thông tuệ hơn người. Vẻ ngoài có vẻ dữ tợn, nhưng lại mưu trí vô song. Rõ ràng là ta không xứng với nàng mới phải. Hay, đàn hay lắm. Phải đấy. Đàn hay quá. May mà ta đã sớm động tay động chân. Nếu không thì thật sự để cho Giang Miên được nổi bật rồi. To gan. Đó là bảo vật đương kim thánh thượng ban cho quý phi nương nương. Giang Miên cố ý phá hoại. Đúng là tội không thể tha. Người đâu? Bắt ả tội phụ này lại cho ta. Quý phi nương nương minh giám, nương tử ta một lòng chân nghệ, không hề cố ý làm hỏng cổ cầm. Xin quý phi nương nương hãy xử nhẹ. Chuyện này cũng là lỗi của ta. Là bản cung cứ khăng khăng muốn nàng ấy gãy đàn. Đã là thế tử phi không cố ý, vậy thì ở lại trong cung chép 10 lần nữ đức nữ giới.
chắc phạt nhẹ để răn đe thôi. Lui xuống đi. Ta ở ngoài cung chờ nàng. Không thấy nàng về ta sẽ không rời đi. Đa tạ nương nương khai ân. Thế tử phi, ngươi còn nhớ ta chứ? Nhớ chứ. Có hóa thành cho ta cũng nhận ra. Giang Miên, chắc ngươi không ngờ sẽ có một ngày ngươi rơi vào tay ta chứ? Giang gia nhất định sẽ bỏ rơi ngươi. Còn quốc công phủ cũng chẳng dại gì vì ngươi mà đắc tội quý phi. Món nợ 5 năm trước, chúng ta từ từ thanh toán. Bao năm nay ta cứ thắc mắc ngươi chết xó ở đâu rồi. Hóa ra là vào cung làm thái giám. Một kẻ tàn phế, không thể làm quan trong triều. Những năm qua, chắc ngươi sống khổ sở lắm nhỉ? Người đâu? Tội phụ này làm hỏng đồ ngự ban. Tra khảo nghiêm ngặt cho ta. Lâm Tưởng Di còn đang đợi ta. Giờ Hạ Lâm Duệ đã vừa hơi cửu thiên tuế. Một tay che trời. Hắn nhất định đừng có dại dột mà từ chui đầu vào lưới. Năm đó khi ngươi hủy hoại ta, không ngờ sẽ có ngày hôm nay chứ. Đúng thế. Ta cứ tưởng ngươi không làm đàn ông được nữa, sẽ nhục nhã mà tự sát cơ. Vậy mà cũng không chịu đi chết. Cứ mạnh miệng đi. Ta rộng lượng chỉ cần ngươi mở miệng thừa nhận Lâm Tường Di mưu phản, ta sẽ thả ngươi. Nếu không, hôm nay ngươi đừng hòng bước ra khỏi nơi này. Năm đó Hạ Lâm Duệ đang là tài tử nổi danh lừng lẫy, lại chẳng sợ tiếng xấu của ta, chủ động đến cầu hôn. Hắn tài hoa hơn người, ta cũng vì thế mà động lòng. Nhưng rồi đến một ngày, khi ta trở về nhà, Cứu mạng. ngươi buông nàng ra. Tiểu mỹ nhân, nàng phải ngoan ngoãn nghe lời. Nếu không ta sẽ hủy hôn ước với tỷ tỷ của nàng. Với thanh danh của Á, sau này đừng hòng gả đi được nữa. Cứu mạng. So với tỷ tỷ nàng, ta thích nàng hơn. Cứu mạng. Thả nàng ra. Giang Miên, ngươi vẫn chẳng sửa được cái tính khó ưa đó. 2 tỷ muội các ngươi sớm muộn cũng phải gả vào đây. Sớm muộn gì cũng là người của ta hết. Ngày yết bảng sắp đến rồi. 3 ngày nữa, ta sẽ là môn sinh của thiên tử. Ta nói cho ngươi biết, ngươi đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Phải đấy. Môn sinh của thiên tử, một khi hắn thi đỗ, ta sẽ không thể động đến hắn nữa. Hạ Lan, chàng nói rất đúng. Là thiếp đã quá xúc động. Thiếp vốn mang tiếng ác nữ. Chàng chịu cưới thiếp, đã là phúc phần của thiếp rồi. Coi như ngươi cũng biết điều đấy. Mau đỡ phu quân ngươi dậy đi. Giang Miên, ngươi đúng là con đàn bà độc địa. Ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta chỉ là một nữ nhân trốn khuê phòng. Chuyện của tướng công, thiếp hoàn toàn không biết gì cả. Không ngờ, ngươi vẫn còn si tình với tên họ Lâm kia đến vậy. Ta hỏi ngươi, năm đó, lúc ta bằng lòng cưới ngươi lại hủy hoại tiền đồ của ta. Còn bây giờ, ngươi có hối hận không? Không hối hận. Ngươi cười cái gì?
Ta cười ngươi đến giờ vẫn ngoan cố không chịu sửa đổi, thậm chí nhận giặc làm cha. Tự nguyện đi làm con nuôi của Cửu Thiên Tuế. Đúng là không biết xấu hổ. Để xem ngươi mạnh miệng được đến bao giờ. Ngươi ở đây chịu dày vò đau khổ. Thế tử Linh ở ngoài kia đang chơi bời trác táng. Ngươi có từng nghĩ, làm như vậy, có đáng không? Ta bị giam giữ ở tẩm cung của quý phi, nghĩ rằng Linh Tương Di không đợi được ta, đã về nhà rồi. Tránh hại tìm lợi là lẽ thường tình của con người thôi. Ta không trách chàng. Tướng công ta đổi trời đạp đất, đồ im cậu vô sĩ nhà ngươi. Cũng xứng nói về chàng ấy sao? Ngươi có biết ta đợi ngày này bao lâu rồi không? Ngươi vẫn còn không biết tốt xấu à? Ngươi đừng có mà vẫn đang chờ đợi. Tên phu quân ăn chơi trác táng của ngươi đến cứu ngươi đấy chứ. Dừng tay. Linh Tương Di. Quý phi nương nương ra lệnh cho ta thẩm vấn nghiêm khắc cả này. Nếu ngươi dám ngăn cản thì cẩn thận cái đầu trên cổ đấy. Kẻ nào dám động đến ta? Nương tử, nàng không sao chứ? Sao chàng lại ngốc như vậy? Tự tiền xông vào hậu cung, là phải trị tội đấy. Chỉ vì một ác nữ như ta. Có đáng không? Vì nàng, điều gì cũng đáng. Ngươi phải suy nghĩ cho kỹ. Đây là địa bàn của ta. Chỉ cần ta hạ lệnh một tiếng, hôm nay ngươi đừng hòng sống sót mà bước ra khỏi đây. Lâm Tương Nghi, ta là con nuôi của Cửu Thiên Tuế, ngươi dám làm tổn thương ta sao? Ta có gì mà không dám? Người đâu? Bắt tên nghịch tặc này lại cho ta. Người đâu? Lâm Tương Nghi, to gan. Dám tự tiện xông vào hậu cung, bắt nó lại cho bổn cung. Quý phi nương nương. Ngươi mượn cớ yến tiệc trong cung, ngầm lập mưu hãm hại nương tử của ta, lạm dụng tư hình, lại còn cấu kết với Cửu Thiên Tuế, trong ngoài thông đồng, từng việc một. Nếu nháo đến trước mặt thánh thượng, thì nên định tội thế nào đây? Ngươi thật là to gan. Thần không dám. Thỏ cùng đường rồi còn biết cắn người. Quý phi nương nương, nếu không cho thần một con đường sống, thì thần dù có liều mạng, cũng phải bảo vệ nương tử được an toàn. Tự tiện xông vào hậu cung là lỗi của một mình thần. Nếu quý phi nương nương đã không chịu buông tha, thần đành tự mình đến trước mặt thánh thượng chịu tội, rồi ai đúng ai sai. Xin người hãy suy xét cho kỹ. Để hắn nói lời bậy bạ ư? Sẽ chỉ gây bất lợi cho Hoàng Nhi thôi. Con thấy trong người thế nào rồi? Lâm Tương Nghi vì ta mà xông vào cấm cung. Chẳng hề sợ hãi cường quyền. Chàng ấy đã nói sẽ ở bên cạnh ta, bảo vệ ta. Chàng ấy đã làm được rồi. Lâm Tương Nghi. Lâm Tương Nghi, ngươi cứ chờ đấy cho ta. Có vẻ như ngươi và Hạ Lâm Thụy có thù oán khá sâu thì phải. Năm đó Hạ Lâm Thụy có ý đồ xấu với muội muội ta phế hắn. Đương nhiên hắn ta muốn trả thù rồi. Cái thời đại này, súc sinh cũng dám giả dạng làm người ra đường. Ta nhất định sẽ không tha cho hắn. Con cứ yên tâm dưỡng thương. Có mẹ đây rồi. Khoảng thời gian này, không ai có thể động đến con. Miên Nhi,
Con thấy thế nào rồi? Làm mẹ lo chết đi được. Đừng động đậy, trên người con còn có vết thương. Nương. Miên Nhi không sao. Để người lo lắng rồi. Con ngoan. Ngày trước, Tám Kiểu Hoa rước con về phủ. Vậy mà giờ lại bị người ta ức hiếp đến nông nỗi này. Con yên tâm. Cả quốc công phủ chúng ta sẽ thay con chống lưng. Tên Hạ Lâm Thủy đó và ta có mối thù sâu như biển máu, chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Thay vì đợi bọn chúng làm ầm lên đến tận quốc công phủ, chi bằng chúng ta ra tay trước. Bây giờ, dưỡng thương cho lành mới là quan trọng nhất. Đợi khi vết thương của con lành lại, dù sao mẹ đây cũng có thân phận cáo mệnh trong người. Dù thế nào đi nữa, cũng phải đòi lại công bằng cho con. Đã như vậy. Vậy thì xin nương, hãy đi cùng con nhé. Được thôi. Miên Nhi, con yên tâm. Cả quốc công phủ chúng ta đều sẽ cùng con kề vai sát cánh. Con cảm ơn. Cảm ơn gì chứ? Chúng ta vốn là người một nhà mà. À phải rồi. Miên Nhi, từ khi hai đứa thành thân, Tường Nhi cứ ở lì trong thư phòng. Đọc sách tuy quan trọng, nhưng mà tình cảm vợ chồng hai đứa cũng phải vun đắp chứ. Chi bằng để Tường Nhi dọn về phòng ngủ đi, tiện đường chăm sóc vết thương cho con. Con thấy thế nào? Nếu con bằng lòng, ta cũng có thể làm người đứng sau hậu thuẫn cho con. Chàng ấy nói sẽ đứng bên cạnh bảo vệ ta. Chàng ấy đã làm được rồi. Con thấy được ạ. Nương tử của ta cần người chăm sóc. Con dâu cũng không có ý kiến gì. Tốt quá rồi. Lâm Tường Nhi chết tiệt, dám phá hỏng chuyện tốt của bản cung. Nương nương không cần phải lo lắng quá. Vài ngày nữa là tới cuộc săn mùa thu. Cha nuôi đã bố trí xong xuôi hết rồi. Đến lúc đó, mọi thứ chuẩn bị sẵn sàng, khống chế toàn bộ mọi người. Trực tiếp ép cung. Tới lúc đó có thể phù trợ Cửu hoàng tử lên ngôi báu. Là thật chứ? Vậy thì tốt quá. Lần này, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót. Một khi đại sự thành công, con ta và Cửu Thiên Tuế sẽ cùng chia sẻ thiên hạ. Tuyệt đối không nuốt lời. Đa tạ nương nương. Con nhất định sẽ báo tin vui này cho cha nuôi biết. Quốc công phu nhân, thế tử phi đến. Bọn họ đến làm gì? Tuyên! Nương, người mặc lên bộ cáo mệnh phục, đích thân cùng con đi một chuyến. Trong lòng con thực sự vô cùng cảm kích. Đứa trẻ ngoan, con là thế tử phi của quốc công phủ chúng ta. Ức hiếp con chính là ức hiếp quốc công phủ chúng ta. Phải tỏ ra khí thế vào. Hôm nay, chúng ta sẽ từ từ đấu với quý phi nương nương. Hạ Lâm Duệ và Ả Quý Phi, cứ tưởng ta là thứ dễ bắt nạt. Hôm nay ta sẽ cho các người thấy thế nào gọi là ác nữ đệ nhất kinh thành. Quốc công phu nhân, hôm nay mặc cáo mệnh phục, đích thân đến tẩm cung của ta, là có điều gì chỉ giáo? Ta nghe nói, mấy hôm trước con dâu ta, ở yến tiệc của quý phi đã làm hỏng đồ ngự ban, gây thêm phiền phức cho quý phi. Cho nên, đặc biệt dẫn con dâu đến đây bồi tội với quý phi nương nương. Kính mong quý phi nương nương, đừng để bụng. Ta thấy quốc công phu nhân đến đây không phải để xin lỗi, mà là muốn hỏi tội ta thì đúng hơn. Quốc công phu nhân không cần đa lễ, chuyện cũ cứ để cho qua đi. Không cần nhắc lại nữa. Hôm nay quốc công phu nhân đã đích thân tới. Bản cung nhất định phải thết đãi thật long trọng. Hạ công công, dâng trà. Mời ngồi đi. Nếu không nể mặt tấm cáo mệnh do bệ hạ đích thân ban tặng, thì một cái quốc công phủ nho nhỏ cũng dám đến trước mặt bản cung, mà dương oai diếu võ sao?
Mời quốc công phu nhân và thế tử phi dùng trà. Miên Nhi, nghe nói con và Hạ Công Công là cố nhân à? Mẫu thân người cũng nghe nói rồi sao? Con với Hạ Công Công quả thực có chút giao tình. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, cũng may nhờ có con, Hạ Công Công mới có duyên tiến cung, kiếm được cái chức vị béo bở này đấy. Lại còn có khúc nhạc đệm này nữa à? Ta nghe nói Hạ Công Công năm đó tài hoa hơn người, suýt chút nữa đã trở thành môn sinh của thiên tử. Không ngờ mỗi người một chí, lại tiến cung làm thái giám. Quả nhiên chỉ cần có bản lĩnh thì 360 nghề, nghề nào nghề nấy đều cho ra, trạng nguyên cả. Vậy thì ta phải cảm ơn thế tử phi rồi. Không cần đâu. Đây cũng là phúc phần của chính ngươi thôi, Hạ Công Công. Nếu ngươi nhất định muốn cảm ơn ta, thì cũng được. Vậy ở lại đây mà. Bưng trà rót nước cho tốt vào. Ngọc trâm của ta. Hạ Công Công, ngươi. Láo xược. Ngươi dám làm hỏng ngọc trâm của thế tử phi, đáng tội gì? Quốc công phủ giàu có thế, một cái châm nát, thì có gì mà phải kinh thiên động địa. Theo ta thấy, mấy thứ đồ bỏ trên tay thế tử phi, có ném ra ngoài đường cũng chẳng ai thèm nhặt. Ngươi! Hạ Công Công, sao ngươi lại bất cẩn như vậy? Lại làm hỏng trâm của thế tử phi rồi. Thôi thì đền cho nàng ta một cái đi. Rõ ràng là thế tử phi cố tình đụng vào hại ta. Thôi bỏ đi, ta chẳng thèm chấp nhặt với nàng ta. Thế tử phi, nàng ra giá đi. To gan, ngươi dám ngông cuồng phỉ báng ngọc trâm của tiên hoàng thái hậu ban cho ta sao? Quý phi nương nương minh dám. Đây chính là chí bảo tiên hoàng thái hậu ban tặng cho quốc công phủ. Hạ Công Công cố ý làm hỏng, lại còn buông lời hủy báng, nên định tội thế nào đây? Cái này, sao có thể như vậy được? Cái vòng tay vỡ nát này là ngự ban bảo vật của tiên hoàng thái hậu ư? Từ lâu đã nghe danh quý phi nương nương dạy dỗ người dưới nghiêm minh, không ngờ kẻ dưới tay người lại bất kính với tiên hoàng thái hậu đến thế. Vài hôm trước, thần làm đứt dây dao cầm do bệ hạ ngự ban, quý phi nương nương liền phạt thần ở lại trong phủ chép sách nữ đức, nữ giới. Thần đường đường là thế tử phi, phạm sai lầm còn phải gánh trách nhiệm. Quý phi nương nương coi trọng lễ pháp như vậy, lẽ nào đối với đồ ngự ban của tiên hoàng thái hậu lại xem thường đến mức này? Bổn cung tuyệt không có ý đó. Vậy xin hỏi quý phi nương nương, định xử phạt Hạ Công Công ra sao? Chẳng lẽ vì một tên công công mà người muốn bỏ qua quy củ lễ pháp sao? Hạ Công Công cũng không phải cố ý. Hơn nữa đã biết sai rồi, theo bổn cung thấy, chi bằng cứ phạt hắn đền cho thế tử phi một chiếc vòng tay tương tự. Vật này chính là thánh vật tiên hoàng thái hậu ngự ban. Hạ Công Công chẳng qua chỉ là một nội quan trong cung. Chiếc vòng tay hắn đưa ra, liệu có xứng để đánh đồng không? Thế tử phi, ngươi chớ được lấn tới. Khi dễ người quá đáng. Chưa bao giờ là ta. Đủ rồi. Vậy theo ý thế tử phi, nên trừng phạt Hạ Công Công thế nào? Chi bằng đánh hắn 50 đại bản, để giữ phép tắc hoàng cung. Nương nương, 50 đại bản sẽ đánh chết người đấy à? Hạ Công Công cũng không cố ý. Theo ta thấy, quý phi nương nương, nếu hôm nay người không cho ta một kết quả vừa lòng, ta sẽ đi tâu lên hoàng thượng, để bệ hạ định đoạt. Bệ hạ xưa nay lấy chữ hiếu trị thiên hạ, tất nhiên sẽ đưa ra phán quyết công bằng. Quý phi nương nương,
Hôm ấy người cưỡng ép giữ ta lại trong phủ, sai Hạ Công Công dùng tư hình với ta, để lại đầy vết roi trên người ta. Không biết hoàng thượng có biết chuyện quý phi nương nương lạm dụng tư hình, mưu ma trước quỷ trăm kiểu không? Đã là quý phi nương nương không quản nổi người bên cạnh, vậy chi bằng cứ giao cho thánh thượng, để người định đoạt. Người đâu? Hạ Công Công làm hỏng đồ tiên hoàng thái hậu ngự ban, phạt 50 đại bản, để răn đe kẻ khác. Nương nương, nương nương, xin tha mạng, nương nương. Hạ Công Công tuy là hoạn quan, nhưng thân thể cũng thật cường tráng. Đánh lâu như vậy rồi, mà vẫn còn sức gào thét như quỷ khóc sói gầm. Giang Miên, ta nhất định sẽ không tha cho ngươi. Quý phi nương nương. Ta đến đón mẫu thân và nương tử hồi phủ. Tướng công, chàng tới rồi. Ác nữ này quả nhiên khó đối phó quá, để cô ta tiếp tục ở lại. Không biết còn giở trò gì nữa. Tốt nhất là nhanh chóng đưa đi thì an toàn hơn. Thế tử gia đến thật đúng lúc. Mau đưa thế tử phi và quốc công phu nhân hồi phủ đi thôi. Đây chẳng phải Hạ Công Công sao? Lần trước gặp ngươi uy phong lẫm liệt, sao lần này thấy ngươi lại chật vật đến thế? Đúng là phong thủy luân chuyển mà. Đây đều là phúc báo của Hạ Công Công cả đấy. Đúng là như vậy. Chúng ta đi thôi. Về nhà nào. Quý phi nương nương, 50 đại bản này, một bản cũng không được thiếu đâu đấy. Nữa không, chính là miệt thị thiên uy rồi. Đợi ta với. Quốc công phủ trên dưới, tất cả đều đáng chết muôn phần. Ta sẽ không tha cho bất cứ kẻ nào. Vẫn phải là nương tử ta, hơi dùng chút kế nhỏ, đã hung hăng chỉnh đốn được Hạ Lâm Duệ rồi. Nương tử à, nàng đúng là thần hộ mệnh của quốc công phủ chúng ta. Thảo nào, khi chưa xuất giá đã danh tiếng hiển hách khắp nơi. Danh tiếng của nương tử sao chỉ là trẻ con khóc thét ban đêm, có thể dọa lui cả thiên quân vạn mã ấy chứ. Tướng công đang mắng ta, hay đang khen ta đấy? Công phu nói bóng gió này tăng tiến quá nhỉ. Xem ra, bài vở hôm nay của tướng công có tiến bộ lớn rồi. Hay là, để mẫu thân khảo bài chàng một chút nhé. Con không dám nữa, tha cho con đi. Nào. Xian Di nói chí phải, Miên Nhi này chính là thần hộ mệnh của nhà chúng ta. Từ khi Miên Nhi gả tới, quốc công phủ phất lên. Nào, Xian Di, mau uống hết bát canh bổ này đi, tẩm bổ thân thể cho tốt. Ta đã bỏ thêm vào canh chút ít gia vị rồi. Hai đứa vợ chồng son lại đang sức trai gái dồi dào, xem ra chẳng mấy chốc là ta được ẵm cháu bồng rồi. Nào, Miên Nhi, con cũng uống đi. Cảm ơn nương. Nương tử này, canh này hương vị cực phẩm. Nàng uống nhiều vào, sau này quốc công phủ của chúng ta đều trông cậy vào nàng che chở rồi. Chàng bớt đùn đẩy trách nhiệm đi. Bài vở hôm nay đã làm xong đến đâu rồi? Ngẫm thế tử phi, nhị tiểu thư Giang Du gửi thư tới à? Nói là vài hôm nữa sẽ tới quốc công phủ cùng người chuyện trò. Thật sao? Du Du sắp về rồi à? Về thật đúng lúc, trong nhà lại càng náo nhiệt hơn. Vừa khéo, đầu tháng tới ngoài cung tổ chức thu săn, Minh Nhi, con có thể dẫn muội muội cùng đi dạo chơi một chuyến. Chuyện vui thế này, hôm nay chúng ta phải uống cho thật đã. Nào. Cạn ly. Uống nào. Tuyệt quá rồi. Quốc công phủ chúng ta sắp có người nối dõi rồi.
Trong phòng này, sao lại nóng thế này? Để thiếp đi mở cửa sổ. Tướng công. Đêm dài đằng đẵng. Chàng nỡ lòng nào để thiếp một mình. Cô đơn phòng không sao. Đi lấy cho ta cốc nước. Nương tử. Nàng thử sờ lên tim ta xem, có đập nhanh không? Bát canh đó có vấn đề, mẫu thân ta vì muốn có cháu bồng, mà đúng là trò gì cũng dám làm. Tướng công, thiếp nóng quá. Nương tử. Nàng thơm quá. Cũng may ta kịp thời chống lại được tác dụng của thuốc, nếu không thì... Cái này, sao không có động tính gì nữa rồi? Chắc là ngại ngùng đấy mà. Về thôi. Minnie, Xianji, mau ra đây. Nương, có chuyện gì vậy ạ? Con mau xem ai đã về này. Tu Tu. Tỷ, muội nhớ tỷ muốn chết luôn này. Hai tỷ muội các con, một người thì sắc sảo giỏi giang, một người là yêu kiều thế này, mỗi người một vẻ. Thật khiến người ta quý mến mà. Đã là muội muội của Giang Miên, thì đến quốc công phủ cứ như ở nhà mình vậy. Phải đó à? Hai tỷ muội các con, nhiều năm không gặp rồi. Chắc hẳn có nhiều lời riêng muốn nói. Để ta đi phân phó phòng bếp, làm chút đồ ngon. Các con mau về phòng hàn huyên đi. Đi nào. Mẹ, hắn ta đờ nờ rê vào con kìa. Tỷ, muội nhớ tỷ muốn chết luôn này, những năm qua, tỷ có khỏe không? Ta tốt vô cùng. Cứ nhìn cái danh hiệu ác nữ kinh thành của ta này, ai dám chọc vào ta chứ? Phải rồi. Muội nghe nói, tỷ gả cho Lâm Xianji. Hắn chắc táng khét tiếng, tỷ gả đi à? Chuyện này, nói ra thì rất dài dòng. Nhưng ta còn phải hỏi muội đây, lần này về, còn đi nữa không? Không đi nữa. Muội sẽ mãi ở bên cạnh tỷ. Với lại muội có nghe nói, cái tên yêu nhân Hạ Lâm Thủy đó đang hoành hành ngang ngược trong triều. Muội lo cho sự an nguy của tỷ, nên cố ý chạy về đây. Tốt, Nhu Nhi lớn rồi, biết bảo vệ tỷ tỷ rồi. Ngày mai là thu săn rồi.
Đến lúc đó, đi cùng tỷ đến trường săn bắn. Hai chị em mình sẽ chơi đùa cùng bọn chúng một trận ra trò. Được, nhưng tỷ phải để muội ôm thêm một lát nữa đã. Lại còn làm núng với ta nữa à? Cuộc săn bắn mùa thu mỗi năm một lần lại bắt đầu rồi. Cũng chẳng biết năm nay, ai sẽ là người giành giải nhất đây. Dù sao cũng chẳng phải là người. Hạ công công an hảo, thất vương gia, Triệu thế tử. Đã lâu không gặp, dạo này vẫn khỏe chứ? Rất tốt à. Hai tỷ muội này không ngờ lại tề tựu ở đây, đúng là kẻ thù gặp mặt. Đỏ mắt tía tai, xem bọn chúng hôm nay mặt mày hớn hở kìa. Ta sẽ biến các ngươi thành đồ chơi cho hoạn quan. Sống không bằng chết. Cửu Thiên Tuế, hiện nay chính là hồng nhân trước mặt thánh thượng. Quyền khuynh thiên hạ, Hạ công công theo Cửu Thiên Tuế. Tương lai ắt hẳn là tiền đồ vô lượng đó. Hạ công công tài cao bắt đầu, năm đó suýt chút nữa đã trở thành môn sinh của thiên tử. Cái này bất kể đi theo ai, cái đó đều là danh lợi song thu a. Công công nhà ta chẳng qua là tận trung với thánh thượng mà thôi. Theo công công nhà ta thấy, chỉ cần có chí lớn, dám nghĩ dám làm, thì chính là hảo nam nhi. Phải a. Hạ công công, ba chữ đấng nam nhi. Xem ra ngươi không xứng được chữ nào. Cả kinh thành này ai mà chẳng biết thế tử gia là một tên phế vật sợ vợ, còn chưa thành thân đã bị thế tử phi tới tận lầu xanh cầm tay lôi về phủ. Đúng vậy, sợ vợ tới mức này, đúng là chẳng xứng làm đàn ông. Nếu ta mà là thế tử gia, ta đã sớm không còn mặt mũi nào nhìn ai rồi. Cái này, Tướng công, đây là... hôm nay gió to, chàng mau khoác áo choàng vào, kẻo nhiễm lạnh. Nàng lại giở trò quỷ kế gì đấy? Chuyện này không đúng lắm. Ta đã nể mặt chàng trước bao người rồi. Ta khuyên chàng nên biết điều mà dừng lại. Nàng, không thấy bọn ta đang bàn chuyện quốc gia đại sự sao? Một nữ nhi phận mỏng như nàng, chen vào góc vui nổi gì? Tướng công dạy phải. Là thép đường đột rồi. Cái này, Tướng công, sao giày của chàng lại bẩn thế này? Đều là lỗi của thép. Lẽ ra thép nên chuẩn bị sẵn cho chàng một đôi dự phòng. sao lại khác xa lời đồn thế này nhỉ? Nàng ta sao tự nhiên lại dịu dàng vậy chứ? Thôi bỏ đi, lần sau chú ý nhé. Tạ ơn tướng công. Thế tử, nghe nói phu nhân là ác nữ khét tiếng kinh thành. Ngài đã dùng thủ đoạn gì vậy? Mới có thể khiến nàng ta Ngoan ngoãn phục tùng như thế. Còn chẳng phải vì nàng ngưỡng mộ bản Thế Tịnh, anh tuấn học rộng, trẻ tuổi tài cao sao? thế nên mới biết kiềm chế tính khí đó. Xem ra tất cả đều là tin đồn thất thiệt, thế tử gia trị thê hiếu thuật. Nói gì để sợ chứ? Phu quân, gió to quá, Đang ở trước mặt người hoàng. cẩn thận kẻo nhiễm lạnh. Quả là đã cho bản thế tử rất nhiều thể diện. Người đàn bà này, trước đây khi đính hôn với ta, chưa hẳn không đúng vậy, giờ là gì? Chàng phải cẩn thận đấy. Đáng hơn. Bọn họ không phải thích diễn phu thê tình thâm sao? Ta sẽ cho các người một cơ hội. Thánh thượng giá đáo. Thánh thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Chúng thần bình thân. Tạ thánh thượng. Trời thu trong mắt, chấm cùng chúng khanh tề tựu nơi đây. Hôm nay săn bắn. Ai giành được vị trí đầu bảng, chấm trọng thưởng. Người giành được vị trí đầu bảng có thể đưa ra bất kỳ nguyện vọng nào cho chấm, đều có thể thỏa mãn. Thánh thượng. Trong lúc săn bắn, tuy rằng người tham gia ai cũng dũng mãnh vô song, nhưng năm nào cũng vậy, chẳng có gì mới mẻ. Tạ gia đồn, thế tử giỏi cưỡi ngựa bắn cung. Lại vừa mới cưới thế tử phi, tân hôn đến nhỉ? Chi bằng đổi cách chơi mới. Nói thử xem, có trò gì mới à? Cứ để thế tử bịt mắt, rồi bảo thế tử phi đội quả táo lên đầu đứng trước bia, xem thế tử
có thực sự trăm phát trăm trúng không? Chơi lớn vậy sao? Hơi sợ đấy. Chuyện này, cách chơi tuy mới lạ, nhưng quá tàn nhẫn. Sơ sẩy một chút là máu đổ tại chỗ đấy. Bệ hạ, trò này mới lạ quá. Thần thiếp muốn xem. Tốt. Tốt. Không biết thế tử và thế tử phi có thể biểu diễn một màn được không? Kẻ ngoại nhân như Tạp Gia còn tin vào. Tài bắn cung xuất chúng của thế tử. Lẽ nào thế tử phi lại không tin? Nếu thế tử phi đã không tin, thì thôi vậy, coi như Tạp Gia chưa từng nhắc đến. Bẩm thánh thượng, vì người, thần xin sẵn lòng lên núi đao xuống biển lửa, nhưng việc này liên quan đến thê tử của thần. Dù chỉ có một phần vạn hung hiểm, thần cũng không muốn nàng một mình mạo hiểm. Bẩm bệ hạ, thần nữ tin tưởng tướng công, xin được vì bệ hạ biểu diễn. Nương tử, việc này quá nguy hiểm. Tí tí, chuyện này cũng quá mạo hiểm rồi. Bịt mắt bắn tên, ai dám đảm bảo chính xác tuyệt đối. Lỡ như có gì nguy hiểm đến tính mạng tí thì sao? Đúng vậy, việc này quả thực nguy hiểm, nên thần nữ mạo muội xin bệ hạ một ân điển. Nếu hôm nay tướng công thật sự bắn trúng quả táo trên đầu thần, vậy thì bất kể chúng thần đưa ra yêu cầu gì, mong bệ hạ đều chuẩn ý cho. Được, chuẩn tấu. Vậy mời thế tử gia và thế tử phi mau chóng biểu diễn đi. Mọi người ở đây đều đang chờ mở mang tầm mắt đấy. Được. Thế tử gia, nếu chàng không tình nguyện thì cứ nói thẳng ra. Đã đáp ứng thánh thượng mà không hành động, chẳng phải là phạm tội phi quân sao? Nếu cứ câu giờ như vậy, lại càng chứng tỏ Ngươi là một tên vô dụng, đồ hèn nhát. Ta thấy thế tử gia rõ ràng là muốn thay vợ mới rồi. thánh thượng chỉ nói là để thế tử phi đội một quả táo trên đầu thôi. Vậy mà hắn lại bắt thế tử phi cầm hẳn 3 quả. Ai chẳng biết thế tử phi chẳng qua là ở bên ngoài, cho hắn chút thể diện thôi. Lúc còn chưa qua cửa, đã từng đánh hắn tơi bời ngay trên phố, mặt mũi đàn ông cả kinh thành đều bị thế tử gia làm cho mất sạch rồi. Cái này, đây là định bắn 3 mũi tên cùng lúc sao? 3 mũi tên cùng bắn. Cái này, xem ra tình cảm của thế tử gia và thế tử phi thực sự là không hòa thuận rồi. Cư nhiên muốn thừa cơ lấy mạng thế tử phi. Đúng là kẻ bạc tình bạc nghĩa, lòng lăng dạ sói mà. Giang Miên, các người không phải phu thê tình thâm sao? Hôm nay ta sẽ để ngươi chết dưới mũi tên của hắn. Trúng rồi. Hay quá. kiếm pháp xuất quỷ nhập thần, thân thủ thật tuyệt vời. Tốt, quá lợi hại. Nương tử, nàng không sao chứ? A tỷ, tỷ thật sự quá mạo hiểm rồi. Cũng không biết tên ngốc nhà tỷ có bắn trúng hay không nữa. Ta tin chàng. Bịt kín hai mắt, vậy mà vẫn bắn tất cả các mũi tên trúng hồng tâm. Lâm Thế Tử, ngươi hôm nay chính là khôi thủ xứng đáng không ai sánh bằng. Mọi người có thấy không? Lâm Thế Tử nhìn cũng không thèm nhìn, chỉ cần dựa vào cảm giác đã có thể bách bộ xuyên dương. Quả nhiên nghệ cao đảm đại. Khó trách Thế Tử phi không hề sợ hãi, thì ra sớm đã biết. Thế tử gia thân mang tuyệt kỹ. Sự ăn ý giữa đôi vợ chồng này thực sự khiến người ta hâm mộ. Lâm Tương Y đáng chết, lại có bản lĩnh kỵ xạ tốt như vậy, vốn dĩ muốn nhất thạch nhị điểu, lấy mạng Giang Miên. không ngờ lại để hắn đại suốt phong đầu. Chấm từng hứa, người giành được đầu trù, bất luận đưa ra nguyện vọng gì, chấm đều sẽ thỏa mãn. Thế tử phi, con có tâm nguyện gì? Bệ hạ, thần nữ không mong cầu gì khác, chỉ muốn tô điểm thêm chút vui thú cho cuộc thu săn này. Chi bằng để hạ công công
học vài tiếng chó sủa là được. Bệ hạ, Thế tử phi rõ ràng là đang cố ý làm nhục lão nô. Hạ công công, trò vui mới mẻ này là do chính ngươi đề ra đấy. Lẽ nào ngươi định nuốt lời sao? Hay là ngươi muốn giỡn mặt thánh thượng, gánh tội khi quân, chứ không chịu nghe lời thánh thượng? Cùng là bề tôi. Chúng tôi không tiếc mạng sống, chỉ mong cầu bệ hạ một nụ cười. Vậy mà có kẻ lại bất chấp uy nghiêm của bệ hạ, thật khiến người ta lạnh lòng. Các người im miệng, đừng có ăn nói hàm hồ. Bệ hạ, bọn họ cố ý làm nhục lão nô, muốn lão nô mất hết mặt mũi. Xin bệ hạ hãy thu hồi mệnh lệnh, đừng tiếp tay cho sự ngông cuồng của bọn họ. Hạ công công, lời trẫm đã nói, há có thể rút lại? Phải. Huống hồ, chỉ là một yêu cầu nhỏ nhặt thế này. Đừng có tỏ ra tiểu gia tử khí như vậy. Thế tử phi đã đưa ra yêu cầu, thì cứ làm theo đi. Vâng, bệ hạ. Mau lên đi, Hạ công công, chẳng phải chỉ vài tiếng chó sủa thôi sao? Bình thường, ngươi học giỏi lắm cơ mà. To lên, Hạ công công, lẽ nào ngươi chưa dùng thiện sao? Đã là sủa như chó, vậy chi bằng học cho giống vào. Nằm rạp xuống đất, mà vẫy đuôi đi. Bệ hạ, chuẩn tấu. Biết thế này, lúc còn trong mật thất ta đã nên giết chết Lâm Tương Y và Khương Miên. Lát nữa ta nhất định phải chiến Khương Miên và Khương Nhu. sống không bằng chết, mới hạ được mối nhục mất mặt hôm nay. Lâm Tương Di Phi các thư truyền tin, nói với ta là hẹn gặp ở đây, có việc quan trọng cần bàn, nhưng hắn ta đâu rồi? Thế tử phi, cuối cùng nàng cũng rơi vào tay ta rồi. Đợi đến khi nàng thành hoa tàn liễu rụng, Để ta xem, nàng còn là bảo bối trong tim thế tử gia nữa không? A tỷ, ta sợ quá. Ngươi muốn thế nào? Ta muốn đem 2 tỷ muội các ngươi cùng nhau dâng lên Cửu Thiên Tuế. Cửu Thiên Tuế nhất định sẽ đối với hai người các ngươi. Cặp tỷ muội hoa này, đặc biệt thương tiếc, yêu thích không rời tay. Vậy sao? Nhưng ta nghe nói Cửu Thiên Tuế nam nữ không kiêng kỵ, Hạ công công nay địa vị cao như vậy, có phải đã hầu hạ Cửu Thiên Tuế rất tốt không? Đồ tiện nhân nhà ngươi. Đến nước này rồi mà còn dám cứng miệng. Ta nói cho ngươi biết, Cửu Thiên Tuế đã dẫn người khống chế toàn bộ hiện trường thu liệp rồi. Chỉ cần đăng cao vừa hô, liền sẽ quyền khuynh thiên hạ. Phụ tá Tân Vương đăng cơ. Lâm Tương Di cũng tự thân khó bảo toàn. Ta khuyên ngươi đừng có không biết tốt xấu. Còn trông hắn đến cứu ngươi sao? Cửu Thiên Tuế. Hạ Lâm Duệ. Ngươi thật là hiểu chuyện, biết rõ nhà ta thích gì. Đã đưa đến cho nhà ta. Nhà ta nhất định phải hảo hảo hưởng thụ một phen. Đừng mà, tỷ tỷ. Tỷ tỷ. Tỷ. Nhu Nhu, Tỷ tỷ. A tỷ. Tiện nhân, sợ rồi sao? A tỷ. Để tạp gia dùng lưỡi liếm sạch nước mắt cho ngươi. A tỷ. Nhu Nhu, A tỷ. Đợi Cửu Thiên Tuế hưởng dụng xong, còn vô số công công khác đang chờ hưởng dụng đây, ta xem ngươi trụ được đến bao lâu. Giang Miên, đây chính là cái giá của việc hại ta. ngươi đợi ngày này lâu lắm rồi phải không? Mỗi một sự ấm ức ta chịu ở đây sẽ khiến ta hận ngươi thêm gấp bội. Hôm nay, ngươi ắt phải chết. Lâm Tường Y cũng đừng hòng thoát. Hắn tưởng hắn che giấu giỏi lắm, thực ra chúng ta đã sớm biết. Hắn là người của thiên tử. Qua đêm nay thôi, mọi thứ sẽ kết thúc. Không sai. Đêm nay qua đi,
mọi thứ sẽ có một kết cục. Cha nuôi. Cha nuôi ơi. Cha nuôi. Cha nuôi. Giang Nhu, ngươi. Cái gì mà Cửu Thiên Tuế? Theo ta thấy, lão còn chẳng sống nổi qua đêm nay đâu. Hạ công công, ngươi có biết không? Năm xưa, vì sao tỷ tỷ ta lại dùng kéo? Bởi vì cái thứ bên dưới của ngươi đã nát rồi. Chính tay ta bóp nát đấy. Ngươi không ngu đến mức tưởng chúng ta sẽ bị ngươi bắt cóc đấy chứ. Jiang Mian. Đây là cái bẫy mà ba chúng ta liên thủ giăng ra cho ngươi đấy. Thấy chúng ta vì ngươi mà tốn tâm tốn sức thế này, ngươi cảm thấy sao? Ngươi sẽ không ngây thơ mà cho rằng những năm ở Tây Bắc, ta chỉ đi chơi cho vui đấy chứ. Đánh lui quân Hung nô, trấn giữ Tây Bắc, nữ tướng quân đó chính là ngươi sao? Đúng vậy, chính là ta. Ngươi nói xem, ngươi chọc ai không chọc? Lại cứ thích đi chọc tỷ tỷ ta. Hại ta phải đặc biệt từ biên ải gấp rút quay về đây. Đúng là phiền phức. Các ngươi đừng có làm bậy, Cửu Thiên Tuế đã phái người bao vây. Bãi săn mùa thu, lúc này hẳn đã khống chế được thánh thượng rồi. Thánh chỉ đã ban, người của ta sắp đến rồi. Chính xác. Thánh chỉ truyền ngôi đã được ban. Thái tử đã đăng cơ đại bảo, còn không quỳ xuống nghênh đón tân đế. Sao có thể như vậy được? Cửu Thiên Tuế rõ ràng đã đưa người khống chế bãi săn rồi mà. Lúc này, người đăng cơ lẽ ra phải là Cửu A Ca mới đúng. Cửu hoàng tử và quý phi mưu phản, phạm thượng tác loạn. Đã cùng Cửu Thiên Tuế chờ dưới âm tào địa phủ rồi. Hạ công công. Lâm Thế Tử hộ giá có công. Thế Tử Phi liều thân mạo hiểm. Ban ruộng nghìn mẫu, phong Thế Tử Phi làm cáo mệnh phu nhân. Jiang Du làm trấn Tây Bắc đại tướng quân. Tên tặc nhân này, giao cho các ngươi tùy ý xử trí. Đa tạ thánh thượng. Bình thân. Hồi cung. Thế tử gia, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của Cửu Thiên Tuế. Cầu xin người, tha cho nô tài một con đường sống. Jiang Mian, nhìn vào tình cảm trước đây của chúng ta, xin hãy giúp ta cầu xin Thế tử gia. Tha cho nô tài một con đường sống đi. Ta không muốn chết. Ta không muốn chết đâu. Ta không muốn chết, ta còn chưa muốn chết. Ba ngày nữa, ta chính là môn sinh của thiên tử. Từ cái khoảnh khắc ngươi ức hiếp Jiang Mian, ngươi đã là một kẻ chết rồi. Nương tử, ta đã báo thù cho nàng rồi. Ai bảo chàng báo thù? Hay lắm, Linh Xianji. Trước đây khi chàng từ Tây Bắc trở về kinh thành, ta bảo chàng chăm sóc tỷ tỷ ta, chứ có bảo chàng làm tỷ phu ta đâu. Mau hòa ly đi, tỷ tỷ ta há lại thứ nhà ngươi có thể mơ tưởng sao? Nương tử, nàng ấy hung dữ với ta. Nương tử, nàng ấy hung dữ với ta. Du này, lúc trước khi ta đến Lộc Xanh, bắt Lin Xianji về, hai chúng ta đã đạt được giao ước, 1 năm sau sẽ hòa ly, kẻ đi đường kẻ, người đi đường người. Cái danh ăn chơi trác tán của ta, nương tử có thể giúp ta che giấu, nhưng 1 năm này không được phép bỏ vợ. Đến lúc đó chỉ có thể hòa ly thôi, để nàng ấy mang đi toàn bộ của hồi môn, sau khi hòa ly, nàng ấy có thể tự mình lập môn hộ.
Còn điều kiện của thế tử là nghĩ cách cho người của bà ta. Có không ít tai mắt. Chàng ấy dọn đến thư phòng cũng là để cho chàng ấy có thể đường đường chính chính nghị sự ở thư phòng. Nương tử. Thời hạn 1 năm còn chưa tới. Với lại, hiện giờ tỷ lệ cược cho vụ chúng ta ở sòng bạc đã lên tới 1/100 rồi. Đó là bạc thật vàng thật đấy. Nàng nỡ lòng nào buông tay sao? Nghĩ thế nào ấy? Cũng thấy hơi tiếc thật. Vậy thì chúng ta cứ ở bên nhau cả đời. Như thế năm nào cũng tài lộc hanh thông. Há chẳng phải quá tốt sao? Không được, nhìn ngang nhìn dọc, ta đều thấy chướng mắt chàng. Mau mau hòa ly đi. Nàng cũng đâu phải không biết, cái danh ăn chơi trác tán của ta chỉ là bình phong thôi, huống hồ nhà có thê tử giữ rằng. Sau này ta còn dám triêu hoa ghẹo nguyệt, rong chơi lêu lỏng nữa sao? Nói chàng vài câu mà đã ra vẻ ta đây rồi à? Không hòa ly cũng được, nhưng ta có một yêu cầu. Chỉ cần nàng chịu ở lại, 1.000, 1 vạn yêu cầu ta cũng đáp ứng. Tiền từ sòng bạc, chàng không được tự tiện đi thu. Ta thích nhất cái thú vui thu tiền, nhất định phải để ta làm. Giang Miên, ta là phu quân của nàng. Vì một ác nữ như ta, có đáng không? Đều nghe theo nương tử.